Huyên Huyên, Tử Minh, hai người đang làm cái gì vậy? Diệp Tử Huyên, ngươi đang làm gì vậy? Ngươi thấy rồi đấy. Tử Minh, mau giúp ta, bảo cô ta tránh xa ngươi ra. Giúp ngươi? Cái tên quái vật không ra người không ra quỷ này sao? Ngươi có ý gì? Tỷ số mạnh thật tốt. Trải qua một cuộc đại phẫu như vậy mà vẫn chưa ngỏm. Hiển thị kết quả âm tính, không phát hiện bệnh biến bất thường, tuyến vú bình thường. Các người đây là có ý gì? Ý là ca phẫu thuật vừa rồi của tỷ đã cắt bỏ phần khỏe mạnh. Ngươi đúng là đồ ngốc. Ta nói gì ngươi cũng tin sao? Ta nói ngươi có bệnh, chẳng lẽ ngươi thật sự có bệnh sao? Ác quỷ. Hai người đều là ác quỷ. Ta phải báo cảnh sát bắt hai người. Tỷ, bọn ta chỉ đùa tỷ một chút thôi mà. Sao tỷ lại giận chứ? Ta phải báo cảnh sát bắt hai người. Báo cảnh sát? Được thôi. Vậy thì báo đi, cho cả Bắc Thành đều biết. Đến lúc đó mọi người đều biết Diệp Khuynh Thành tỷ là một quái vật. Tại sao hai người lại đối xử với ta như vậy? Tại sao? Bác sĩ, thả ta ra. Sao rồi? Cô ấy đại khái 10 tiếng sau mới tỉnh. Đưa đi. Vâng. Vương lão bản thích chơi mấy thứ đặc biệt này. Sau đêm nay Diệp Khuynh Thành sẽ thân bại danh liệt. Diệp gia nhất định sẽ đem cô ta đuổi ra khỏi Diệp gia. Đến lúc đó ta chính là tân gia chủ Diệp gia. Tử Huyên, ta nhất định sẽ tận lực để muội làm gia chủ Diệp gia. Tử Minh ca ca, huynh đối với muội tốt nhất. Đồ ngu xuẩn ngươi bất quá cũng chỉ là bàn đạp của ta mà thôi. Quốc sư đại nhân, tai ương năm Giáp Tý sắp giáng lâm. Người cần tiến vào không gian song song tìm thiên định chi nhân của mình. Quốc sư đại nhân, nếu còn chần chừ sẽ mất hết pháp lực, hồn phi phách tán. Ta sẽ đến thế giới song song tìm thiên định chi nhân của ta. Hai người các ngươi nhất định phải vì ta trấn giữ Hoa Quốc. Một giáp tử sau ta sẽ trở lại. Vâng quốc sư đại nhân, chúng ta nhất định ghi nhớ lời người dặn dò. Một lát nữa, Vương lão hổ, bá chủ Bắc Thành, ta muốn vào trong đó chơi đùa cho đã. Bất luận nghe thấy âm thanh gì đều không được vào, nhớ chưa? Dạ, lão bản. Chuyện gì thế này? Pháp lực của ta biến mất rồi.
Nguyên chủ thật đúng là xui xẻo, gặp phải đám người cặn bã các ngươi. Đợi ta khôi phục pháp lực, nhất định sẽ lấy mạng các ngươi. Ta bị làm sao thế này? Ai phái ngươi tới? Chiến Bắc Giã. Ta không biết ngươi đang nói gì, dám hạ dược ta. Ngươi còn không thừa nhận. Tên khốn, ngươi có biết đắc tội ta sẽ có kết cục thế nào không? Tất cả đều là do ngươi tự chuốc lấy. Ngươi chính là người ta muốn tìm. Bây giờ ngươi thừa nhận là ngươi hạ dược rồi chứ? Đồ đàn bà đáng ghét. Quả nhiên là ngươi. Cái gì? Ngươi có phải bị hạ dược không? Vậy còn chờ gì nữa? Bắt đầu thôi. Đồ đáng ghét. Ngươi tên gì? Giả vờ không biết ta là ai. Được, ta nói cho ngươi biết. Ta Chiến Bắc Giã. Chiến Bắc Giã đúng không? Từ hôm nay trở đi, ngươi chính là người của ta. Con đàn bà này, ngươi đang chọc giận ta. Vậy thì sao? Tốt lắm. Ta sẽ khiến người sống không yên ổn. Sống không được mà ngỏng cũng không xong. Tộc trưởng thường nói là chuyện xấu trong nhà không nên để lộ ra ngoài. Nhưng bây giờ tộc trưởng Diệp Thị, tỷ tỷ lại làm ra loại chuyện làm ô nhục Diệp gia chúng ta như thế này. Cô ta lại dám cùng một người đàn ông trung niên đã có vợ cấu kết với nhau. Chuyện này khiến Diệp gia chúng ta biết giấu mặt vào đâu. Đã xảy ra chuyện như vậy, Diệp Khuynh Thành làm sao có thể tiếp tục làm gia chủ Diệp gia chứ? Ngươi nói có thật không? Đi bắt ai? Bắt ta sao? Tộc trưởng đại nhân, phiền ngươi phải đích thân ra tay. Vãn bối trong lòng hổ thẹn. Bất quá chỉ là việc nhỏ trong nhà, ta tự sẽ xử lý ổn thỏa. Tỷ tỷ, ngươi và người có vợ câu kết thành gian, câu kết với người có vợ. Ngươi làm sao biết được? Tỷ tỷ, đều đã như vậy rồi, chẳng lẽ ngươi còn muốn chối cãi sao? Diệp Tử Huyên, ngươi một mực khẳng định Khuynh Thành tác phong bất chính. Ngươi có bằng chứng không? Tộc trưởng, ta có bằng chứng thì ngươi cứ đưa ra, đừng có nói suông. Tộc trưởng, nếu ta đưa ra rồi, tỷ tỷ về sau ở Bắc Thành sẽ không còn mặt mũi nào nữa. Tỷ tỷ, ngươi đã có Tử Minh ca, người tốt như vậy rồi, sao ngươi lại làm chuyện như thế này? Ngươi có xứng với Tử Minh ca không? Diệp Khuynh Thành, ta đối với ngươi một lòng chân thành, không ngờ ngươi lại cắm sừng ta. Đắc tội với Tống gia, ngươi có biết sẽ là hậu quả gì không? Tống Diệp hai nhà vốn định kết thông gia, bây giờ ai là thành kẻ thù rồi. Vậy trách ai? Muốn trách thì trách cô ta không đứng đắn, câu kết với lão già, thật là không biết xấu hổ. Chẳng phải là khiến Diệp thị nhất tộc mang nhục sao? Tỷ tỷ, ta khuyên ngươi hãy nhường lại vị trí gia chủ Diệp gia, như vậy còn có thể bảo toàn danh tiếng của người Diệp gia. Thì ra là muốn thay thế ta làm gia chủ Diệp gia. Diệp Khuynh Thành, quỳ xuống. Tộc trưởng, tại sao phải bắt ta quỳ xuống? Cha mẹ ngươi đã mất, để ngươi kế thừa vị trí gia chủ Diệp gia, vậy mà ngươi lại làm ra chuyện đồi bại như vậy. Chẳng lẽ muốn chôn vùi Diệp gia ta trăm năm cơ nghiệp sao? Tỷ tỷ, ngươi không nghe lệnh tộc trưởng là không phục sao? Diệp Khuynh Thành, tại sao ngươi không quỳ? Diệp Khuynh Thành, ngươi bây giờ vẫn là người Diệp gia, ngươi còn tư cách quỳ, đợi đến khi đuổi ngươi ra khỏi Diệp gia, ngươi ngay cả tư cách quỳ cũng không còn. Các ngươi đều họ Diệp, từng người một đều dựa vào ta, vào Diệp thị tập đoàn mà sống. Ta là người thừa kế duy nhất của Diệp thị tập đoàn.
muốn đuổi ta ra ngoài. Các ngươi có tư cách gì? Ngươi hỗn xược, ngươi đừng có tưởng dòng tộc tiêu tiền của nhà ngươi là có thể tác oai tác quái, được bỏ tiền cho tộc là vinh hạnh của ngươi. Kẻ khác còn chưa có cơ hội này đâu. Ngươi còn chưa thấy chứng cứ đã vội kết tội ta. Chẳng lẽ ngươi và bọn chúng là một ruột? Ngươi, tỷ tỷ, ngươi thật đúng là không đâm đầu vào tường thì không chịu quay đầu. Ngươi một kẻ đã làm phẫu thuật chuyển giới, còn có ý nghĩa gì nữa? Phẫu thuật chuyển giới cái gì? Vậy chẳng phải thành ra một con quái vật nửa nam nửa nữ rồi sao? Thật ra tỷ tỷ của ta, cô ấy là một kẻ biến thái. Cô ta nhất tâm muốn làm đàn ông. Không lâu trước đây, ở bệnh viện đã làm phẫu thuật chuyển giới rồi. Tổng tài đã điều tra ra thiên kim Diệp Khuynh Thành của Diệp thị Bắc Thành. Diệp thị Bắc Thành, cô ta còn có một vị hôn phu Chiến Phong, là Tống Tử Minh của Tống gia Bắc Thành. Lần này là Tống gia và Diệp gia liên thủ hạ giật ngươi. Mục đích chẳng qua là hủy hoại danh tiếng của ngươi, khiến Chiến gia chúng ta không thể đặt chân ở Bắc Thành. Nếu đã như vậy, Diệp Khuynh Thành tại sao phải chạy trốn? Đây, đem người theo ta. Đi đâu? Nếu Diệp Khuynh Thành thích thú cắm sừng vị hôn phu của cô ta, như vậy ta sẽ thành toàn cho cô ta. Tộc trưởng, Diệp Khuynh Thành này một con quái vật nửa nam nửa nữ, sao có thể làm gia chủ Diệp gia? Nếu chuyện này truyền ra ngoài, chúng ta còn mặt mũi nào nữa? Đúng vậy, chúng ta đều là người Diệp gia, không thể để cô ta liên lụy chúng ta. Cởi. Bây giờ bảo cô ta cởi ra. Cởi ra, chúng ta sẽ biết ngay. Diệp Khuynh Thành, sự đã đến nước này, ngươi chỉ cần nhường lại trước gia chủ Diệp gia, rút khỏi Diệp thị tập đoàn. Ngươi còn có thể giữ lại chút thể diện, đừng cố chấp tự đẩy mình vào đường cùng. Các ngươi rất muốn xem ta cởi đồ, phải không? Tỷ tỷ, cởi ra, bảo cô ta cởi hết ra, cởi ra, bảo cô ta cởi ra. Diệp Khuynh Thành, ngươi dám cởi đồ trước mặt mọi người, còn biết liêm sỉ không? Đồ tiện nhân, ngươi dám đánh ta, Tống Tử Minh, ở Diệp gia ta, ngươi cũng dám kêu gào. Tỷ tỷ, ngươi đây là thẹn quá hóa giận sao? Tử Minh ca, chỉ nói một câu thật lòng, ngươi lại dám đánh hắn. Ngươi dám đánh ta, đánh hắn ta rồi, cũng đánh ngươi rồi. Giờ thì công bằng rồi chứ? Ngươi, Diệp Khuynh Thành, ngươi quậy đủ chưa? Tộc trưởng, ta thân là vãn bối kính ngươi, gọi ngươi một tiếng tộc trưởng. Ngươi đừng có quá tự coi mình là cái thá gì. Không có Diệp thị tập đoàn của ta tài trợ, ngươi cùng với các ngươi có tư cách gì? Diệp Khuynh Thành, phản rồi. Diệp Khuynh Thành, ngươi vô lễ với trưởng bối. Diệp thị gia tộc chúng ta không dung chứa nổi loại người như ngươi. Ngươi tự mình nhìn người không rõ, ngu ngốc bất tài, có tư cách gì mà dạy dỗ ta? Nếu ngươi đã không cần mặt mũi như vậy, vậy ta sẽ đem video công bố cho mọi người. Thứ tốt lành gì vậy? Ta cũng muốn xem ngươi là ai. Hắn ta tới đây quậy phá cái gì? Ngươi làm sao vào được đây? Ngươi làm gì vậy? Toàn tính xong với ta rồi muốn chạy. Vương lão bản không giống vậy nha. Chẳng lẽ Diệp Khuynh Thành tối qua bị hai tên đàn ông chơi rồi? Chính là ngươi cắm sừng ta. Diệp Khuynh Thành có ở đây không? Mau cút ra đây cho ta. Hắn ta là ai? Hắn ta tìm ngươi làm gì? Liên quan gì tới ngươi? Chuyện này không liên quan tới ngươi, cút nhanh đi. Chơi trò giả vờ như muốn bắt, nhưng lại thả ra sao? Ngươi lại là ai nữa? Ngươi tìm tỷ tỷ ta làm gì? Tối qua Diệp Khuynh Thành ngủ với ta rồi. Cô ta bây giờ là người phụ nữ của ta. Ta chuẩn bị cưới cô ta về nhà. Mọi người không có ý kiến gì chứ? Diệp Khuynh Thành, đồ tiện nhân, người rốt cuộc cầu dẫn bao nhiêu tên đàn ông rồi? Diệp tiểu thư, vừa mới lên giường với ta xong đã muốn chạy. Lão tử coi trọng ngươi rồi, đi theo ta đi. Còn nhóc con, tính tình cũng khá ghê gớm đấy.
Ta thích cái tính khí cay cú này của ngươi. Diệp Khuynh Thành đồ tiện nhân. Ta còn một lòng vì ngươi, tỷ tỷ. Tỷ bỏ Tử Minh ca ca, không cần người đàn ông tốt như vậy. Tỷ lại với hắn ta, còn có hắn ta, khẩu vị cũng nặng thật. Nói nhảm ít thôi, đi theo ta. Người mà lão tử coi trọng, cho dù là Thiên Vương lão tử cũng không cản được. Buông tay. Đồ hạ lưu nào đó, cút ra cho ta. Muốn dẫn người của ta đi. Đã nói với ta chưa? Người của ngươi. Thằng nhãi, người biết ta là ai không? Ta là Bắc Thành bá chủ Vương Lão Hổ. Muốn tranh giành phụ nữ với ta? Ngươi xứng sao? Ngươi được không vậy? Không được thì tránh ra. Đừng có bỏ mạng ở đây. Ngươi xem, ngay cả Diệp tiểu thư cũng xem thường ngươi rồi, còn không mau cút cho lão tử. Lão tử ghét nhất là kẻ xưng lão tử trước mặt ta. Trời ơi, ai lại đem mạng ra đánh cược thế này? Không ngờ ngươi cũng có chút bản lĩnh đấy. Ngươi điên rồi sao? Ngươi biết hắn là ai không? Hắn chính là người của Uy Bá Thiên. Hiện tại phân nửa sản nghiệp Bắc Thành đều nằm trong tay Uy gia. Ngươi xong đời rồi. Con trai của Uy thúc. Phải. Diệp tiểu thư, ngươi bày một ván cờ hay lắm. Màn khổ nhục kế này diễn đạt lắm. Thành công kéo ta vào chồng rồi. Giang hồ đều biết ta không thể thấy nữ nhân chịu uất ức. Nhưng bây giờ ngươi phải đi theo ta. Tại sao ta phải đi theo ngươi? Đêm xuân mặn nồng đêm qua, ngươi đều quên rồi sao? Ta không muốn gây sóng gió ở đây. Tên tiểu tử kia, ta cảnh cáo ngươi, đừng có làm loạn ở đây. Ngươi chính là tên vị hôn phu chẳng ra gì của Diệp tiểu thư, Tống Tử Minh phải không? Ta khuyên ngươi sớm hủy hôn ước đi, nếu không ta sẽ cho ngươi nếm thử thủ đoạn của ta. Đi hay không? Ngươi không đi ta sẽ vác ngươi đi. Ngươi vác ta đi. Ngươi còn hơi sức đó sao? Thả ta xuống. Tử Minh ca, chuyện gì thế này? Hắn còn dám uy hiếp ngươi. Bất kể hắn là ai, hắn đã đắc tội với người của Uy Bá Thiên rồi. Hắn và Diệp Khuynh Thành đều sẽ không có kết cục tốt đẹp. Thả ta xuống. Ngươi thả ta xuống. Buông ta ra. To gan, dám vô lễ với ta. Diệp Khuynh Thành, chuyện ngươi tính kế ta, ta còn chưa tính sổ với ngươi. Tính kế gì chứ? Ngươi cứ nói mãi, ta không hiểu. Muốn chơi phải không? Ta có rất nhiều thời gian chơi với ngươi. Não ngươi có bệnh phải không? Người ta để ý, sao lại là một kẻ thần kinh chứ? Ngươi nói gì? Ngươi là thiên định nhân duyên của ta. Ở bên ta, ta sẽ cho ngươi vinh hoa phú quý, phúc thọ miên trường. Ngươi nói hưu nói vượn cái gì vậy? Chiến Bắc Dã, ngươi phải yêu ta, kết hôn với ta, sinh con. Diệp Khuynh Thành, ngươi thật giỏi bày mưu tính kế, muốn gả cho ta. Ngươi nằm mơ đi. Đối với loại nữ nhân tự dâng hiến như ngươi, ta không có hứng thú. Giam cô ta vào biệt viện của ta, không có lệnh của ta, không được thả cô ta ra. Vâng.
Này, ngươi dám giam ta? Ngươi có biết ta là ai không? Tin hay không ta chỉ cần động ngón tay sẽ lấy mạng ngươi. Tổng tài, sao ta thấy cô Diệp này đầu óc không được sáng suốt lắm, dạ điên dạ dại thôi. Tăng tốc việc thâu tóm tập đoàn Diệp Thị và Tống Thị, dám tính kế ta sẽ cho cả hai nhà bọn họ biến mất. Trang Viên Viên, Thiên Kim Trang gia. Bác Dã ca, ngươi cuối cùng đã trở về rồi, ta đợi ngươi lâu lắm rồi. Ngươi tìm ta có chuyện gì vậy? Ta nhớ ngươi mà. Còn nữa, tuần sau hai nhà chúng ta sẽ bàn bạc chuyện hôn sự của chúng ta. Ai nói với ngươi? Chuyện hôn sự của chúng ta, Chiến lão phu nhân và ba ngươi đã quyết định rồi. Lời họ nói không tính. Chiến Phong, tiễn khách. Vâng. Bác Dã ca. Tên cờ hó này, ngươi cản ta làm gì? Ta sắp sửa trở thành thiếu phu nhân Chiến gia rồi. Đến lúc đó, ngươi sẽ có trái ngon để ăn. Trang tiểu thư, mời cô. Đi. Chiến Bác Dã. Đại tiểu thư, cô và Chiến tiên sinh nói chuyện thế nào rồi? Hỗn xược, ta bảo ngươi bỏ thuốc hắn, chốt việc này mà cũng làm không xong. Đại tiểu thư, ta cũng không ngờ Chiến tiên sinh hắn lại sung mãn như vậy. Cho hắn uống thuốc nặng như thế mà hắn vẫn chạy được, ngươi cứ đợi đấy. Nếu ta không làm được thiếu phu nhân Chiến gia thì ngươi cứ cuốn gói ra khỏi đây cho ta. Đại tiểu thư, ta biết tối qua lên giường với Chiến tiên sinh là ai? Diệp Khuynh Thành Bắc Thành. Đáng ghét. Vậy mà lại để họ Diệp kia chiếm chỗ. Hơn nữa, có gì thì nói mau đi. Hơn nữa, nghe nói Chiến tiên sinh đã giấu Diệp Khuynh Thành đó ẩn náu tại biệt viện nhà Chiến, có chút mùi vị giấu người đẹp trong nhà của mình. Hỗn xược. Có trách hắn không thân mật với ta, hóa ra là bị nữ nhân khác cầu dẫn rồi. Dám tranh giành đàn ông với Trang Viên Viên ta sẽ cho cô ta biết tay. Diệp Khuynh Thành Bắc Thành này cũng không phải dạng dễ chọc đâu. Câm miệng. Ta dù sao cũng là đại tiểu thư Trang gia Kinh Thành. Cô ta chỉ là một người ở Diệp gia Bắc Thành, lấy gì mà so với ta? Ta chỉ cần động một ngón tay là có thể bóp ngỏm cô ta. Vâng. Thiên Địa Huyền Tông, Vạn Khí Bản Căn, Quảng Tu Đồng Khí, Vạn Vật Quy Tông. Cửa mở. Tuyệt quá, pháp lực của ta đã trở lại. Hay lắm. Ngươi chính là Diệp Khuynh Thành. To gan, ẩn náu tại biệt viện nhà Chiến, dám xông vào phòng ta. Diệp Khuynh Thành, đồ tiện nhân, dám tranh giành đàn ông với ta, thật là không biết xấu hổ. Xé nát mặt nó ra, ta coi nó sau này còn quyến rũ đàn ông kiểu gì nữa. Vâng. Ngươi tới rồi. Ngươi đánh cô ta là đàn bà của ngươi? Không phải. Vậy thì tốt. Ngươi là đàn ông của ta. Cho dù cô ta là đàn bà của ngươi cũng phải chia cho ta. Dựa vào cái gì? Dựa vào việc ta biết xem bói. Ngươi thuở nhỏ vận mạnh long đong, cha mẹ mất sớm, nay sự nghiệp có thành. Nhưng kiếp nạn của ngươi sắp đến rồi. Nhưng yên tâm, ta sẽ giúp ngươi vượt qua kiếp nạn này. Vậy ngươi nói xem, kiếp nạn của ta là gì? Ngươi muốn lập nghiệp ở Bắc Thành, nhưng Bắc Thành gia tộc san sát, người nào cũng lòng lang dạ sói. Bọn chúng đã sớm trong bóng tối giăng bẫy, muốn thử lúc ngươi không đề phòng lấy mạng ngươi. Ngươi nói cho ta biết, kẻ hại ta có bao gồm cả ngươi không? Ngươi không nói thì đừng hòng bước ra khỏi căn phòng này. Chiến Bắc Dã, ta là sao may mắn của ngươi. Chỉ cần có ta ở đây, ngươi sẽ bách chiến bách thắng. Cái miệng của ngươi thật là lắm lời. Không tin. Bà nội ngươi nhập viện rồi. Ngươi nói bậy bạ gì đó. Bà nội ta rất khỏe mạnh,
Alo. Cái gì? Lão phu nhân nhập viện rồi. Ta sẽ đến ngay. Đừng vội. Bà của ngươi đã qua cơn nguy kịch rồi. Đi theo ta. Đừng đi đường trên bản đồ. Sao vậy? Lát nữa sẽ có tai nạn xe. Cô nói khoác cũng phải có chừng mực chứ. Cô lừa ta chuyện bà ta nhập viện. Không sợ trời phạt sao? Đếm ngược. 5 4 3 2 1. Tổng tài, đường trên bản đồ chuyển sang màu đỏ rồi. Đã tránh cho ngươi đoạn đường tai nạn và đoạn đường tắc nghẽn. Tin rồi. Cô rốt cuộc là ai? Vợ sắp cưới của ngươi. Bây giờ ta mệt rồi. Đừng làm phiền ta. Ta nghỉ chút đã. Đổi đường. Được, may là ta đã nghỉ ngơi một đêm, hơi hồi phục chút pháp lực. Nhưng mà đã dự toán hai tương lai. Giờ pháp lực cạn kiệt rồi. Cô ta rốt cuộc là ai? Tốn nhiều công sức tiếp cận ta như vậy. Mục đích của cô ta là gì? Bất kể mục đích của cô ta là gì, chọc giận ta, cô ta ngỏm chắc. Uy ra tới. Uy Bá Thiên. Vương lão hổ bái kiến Uy ra. Nói đi. Ai đánh ngươi? Thuộc hạ. Thuộc hạ không biết đối phương là ai. Ngươi bị đánh. Ngươi không biết đối phương là ai sao? Cái này ta biết. Bẩm Uy ra, hắn là tình nhân của tỷ tỷ ta. Bất quá hắn chỉ là một tên du côn. Du côn? Hắn chỉ là một tên ăn bám, chỉ ham tài sản nhà chúng ta thôi. Vậy tỷ tỷ ngươi là ai? Là Diệp Khuynh Thành, gia chủ Diệp gia. Chính là cô ta sai tên đó đánh ta. Diệp Khuynh Thành này gan thật lớn, dám đánh người của ta. Người đâu? Phát lệnh truy nã. Toàn thành truy nã Diệp Khuynh Thành. Ta muốn người sống. Thiếu gia, người đã về rồi. Bà thế nào rồi? Cháu trai, người tới rồi. Bà nội, chuyện này là sao vậy? Đều là lỗi của ta. Lão thái thái hôm nay vô ý ăn lê bị sặc. May mà bác sĩ đến kịp thời, mới tránh được nguy hiểm. Không sao, tuổi cao rồi, không còn khỏe mạnh nữa. Ăn chút đồ cũng bị nghẹn. Làm ngươi sợ rồi phải không? Bà nội, bà là người thân duy nhất của ta trên đời này. Ta không cho phép bà xảy ra bất cứ chuyện gì. Đứa trẻ ngốc. Đúng rồi, chuyện hôn sự của ngươi và Viên Viên chuẩn bị đến đâu rồi? Cái này, cháu trai, cha mẹ ngươi mất sớm. Nhà họ Chiến chúng ta chỉ có ngươi là cháu đích tôn. Nếu không thấy ngươi kết hôn sinh con, dù có ngỏm, ta cũng không nhắm mắt được. Bà nội, ngon quá. Ngon quá. Ta không có ăn vụng. Ta không có ăn vụng gì cả. Giờ không còn bằng chứng nữa chứ gì. Ở đây còn nữa. Vậy giờ hết chưa? Diệp Khuynh Thành, ta hỏi ngươi một câu. Ngươi thật sự có thể dự đoán cát hung? Đó là điều đương nhiên. Vậy ta hỏi ngươi, sau này ta sẽ có con không? Có. Sẽ có 5 đứa con. Cái gì? Hơn nữa là ta sinh ra đó. Đừng nói những lời vô nghĩa đó nữa. Ta và cô thỏa thuận một giao kèo. Giao kèo gì? Giả làm vị hôn thê của ta. Khi cần thiết, chúng ta sẽ kết hôn trong thời hạn 1 năm. Vậy sau 1 năm thì sao? Chúng ta ly hôn. Ta trả lại tự do cho cô. Người muốn cưới ai chứ? Dù sao cũng không cưới cô. Ta không hứng thú với cô. Ta và cô ở bên nhau chỉ là kế sách tạm thời. Cô có kế hoạch của cô, ta có dự tính của ta. Chúng ta rất hợp nhau. Cũng được. Chỉ là
Ta sợ sau 1 năm ngươi sẽ hối hận. Cứ mơ mộng hão huyền đi, ta không có hứng thú với cô. Được, vậy người hối hận sẽ chạy bộ 5 cây số. Được, thành giao. Chốc nữa ta đưa cô đi gặp bà ta. Thân phận hiện tại của cô là vị hôn thê của ta, tương lai là thiếu phu nhân nhà Chiến. Nhớ chưa? Nhớ rồi. Đi thôi. Bà ơi, vị này là... Cháu chào bà. Cháu tên là Diệp Khuynh Thành, là bạn gái của hắn. Bà trông hồng hào quá, nhìn là biết người phú quý. Cô gái này miệng ngọt thật đấy. Cháu thật sự và bác Dã nhà ta đang ở bên nhau sao? Cháu đừng có lừa bà già này nhé. Bà ơi, cô ấy chính là người con muốn cưới. Tốt, chỉ cần con thích là được. Đứa trẻ ngoan, đây là chút lòng thành của bà, nhận lấy đi. Bà ơi, cái này quý quá. Cháu không thể nhận, cứ nhận lấy đi. Bà, vậy cháu cảm ơn bà. Cháu rất thích. Bác Dã, bà không sao rồi. Con đưa Khuynh Thành ra ngoài đi dạo, ngắm cảnh, chơi đùa đi. Vâng bà. Khuynh Thành, bác Dã, nó là đứa trẻ ngoan, chỉ là thỉnh thoảng tính khí hơi nóng nảy. Cháu hãy bao dung nó nhé. Vâng, cháu biết rồi bà. Bà yên tâm. Được. Thôi, hai đứa ra ngoài chơi đi. Đi thôi. Cháu chào bà. Tạm biệt bà. Bác Dã, bà ngươi không sao rồi. Ta chuẩn bị về Bắc Thành. Diệp Khuynh Thành, cô là bạn gái ta. Chiến, bác Dã, là bạn gái ngươi thì không được về nhà sao? Ngươi cũng hơi gia trưởng quá đấy. Ngươi không biết nhà ta sắp bị đám người xấu chiếm hết rồi sao? Ta không về nữa. Diệp gia sắp đổi chủ rồi. Nếu ngươi dám dở trò âm mưu gì đó, ta là người đầu tiên không tha cho ngươi. Lão nương ta muốn xử ngươi, cần gì âm mưu nữa chứ? Ta có thể từng phút từng giây xử đẹp ngươi, được không? Ngươi quả nhiên muốn hại ta. Thật là một tên đại ngốc. Ôm một cái. Ôm một cái thì đã sao chứ? Ngươi tránh xa ta ra. Chiến, bác Dã, hôm qua ngươi với ta đều. Ta cho ngươi ôm. Muốn ôm thì ôm nhanh lên. Ta hiện tại cảm thấy toàn thân tràn đầy sức mạnh. Khoa trương quá rồi đấy. Ôm một cái mà tràn đầy sức mạnh rồi. Ngươi không hiểu đâu. Diệp Khuynh Thành, ngươi cái đồ tiểu tam, không cho ngươi chạm vào bác Dã ca ca của ta. Bạn trai, ta muốn về Bắc Thành rồi. Hy vọng trước khi gặp lại lần sau, ngươi có thể xử lý tốt số đào hoa của ngươi. Sao vậy? Gặp ta là muốn đi rồi? Đã dám đến Chiến gia. Vậy thì xin mời Chiến lão phu nhân phân xử. Ngươi xen vào tình cảm của ta và bác Dã ca, thật là không biết xấu hổ. Chiến, bác Dã, nếu ngươi còn không nói gì, ta sẽ ra tay đấy. Bác Dã ca huynh xem cô ta kìa, cô ta thật là một kẻ man dợ, hở ra là động thủ đánh người. Đủ rồi. Ngươi về Bắc Thành trước đi, chuyện của Diệp gia các ngươi xử lý cho tốt, rồi hãy quay lại tìm ta. Bác Dã ca, sao huynh lại để cô ta đi mất? Cô ta bắt nạt ta thành ra thế này. Cô ấy là bạn gái của ta. Nếu muội muốn bồi thường thì có thể tìm ta mà đòi. Cô ta khi nào là bạn gái của huynh rồi? Vừa mới đây thôi. Sau này không có việc gì thì đừng tùy tiện đến tìm ta. Nam nữ thụ thụ bất thân. Diệp Khuynh Thành, ta sẽ không để ngươi tọa nguyện làm thiếu phu nhân Chiến gia đâu. Bây giờ, ta muốn đoạt lại tất cả những gì thuộc về Diệp Khuynh Thành. Cái thân thể này thật sự quá yếu đuối, ngay cả đánh lén cũng không phát hiện ra.
Ta đang ở đâu đây? Tỷ tỉnh rồi. Diệp Tử Huyên, là ngươi theo dõi ta? Dám cho ta đội nón xanh? Ngươi cái loại cặn bã này, dám động thủ với ta? Hôm nay ta sẽ tự tay hóa kiếp cho ngươi. Dẫn Thiên Lôi. Cái con tiện nhân này, ta lấy mạng ngươi. Dừng tay. Ngươi muốn phá chuyện tốt của lão tử. Ngươi lấy mạng Diệp Khuynh Thành, ai sẽ dẫn dụ tên đó ra? Vương ca, bây giờ chúng ta phải làm sao? Dụ rắn ra khỏi hang. Người đâu? Có. Đem Diệp Khuynh Thành đến sòng bạc ngầm. Tung tin tức nói rằng tối nay đấu giá Diệp Khuynh Thành. Vâng. Tổng tài, Diệp tiểu thư xảy ra chuyện rồi. Vương lão hổ tối nay đem cô ấy đi đấu giá, bán sang Miến Điện. Hắn ta thật to gan, đem cô ấy đi đấu giá. Hắn ta biết Diệp Khuynh Thành là người của ta không? Ai cho hắn ta lá gan đó? Tổng tài, cẩn thận có bẫy. Nếu đây là kế của Diệp Khuynh Thành, ta càng phải đi. Tổng tài, ngài sẽ không thật sự thích Diệp tiểu thư chứ? Ngươi nói bậy bạ gì thế? Ai thích cô ta chứ? Thật buồn cười. Còn nữa, nếu ngươi còn lắm chuyện, ta sẽ đưa ngươi sang châu Phi đấy. Vâng, thuộc hạ biết lỗi rồi. Chư vị lão bản, đã lâu không gặp, hôm nay chúng ta hãy cùng nâng ly cạn chén. Nào nào. Vương tổng. Chư vị lão bản, người tới rồi. Tốt, chư vị lão bản, buổi đấu giá của chúng ta chính thức bắt đầu. $10 vạn, 15 vạn. Chuyện gì thế này? Ngực của cô ta sao lại to như ngực bình thường vậy? Lẽ nào là ngực giả? Trông giống thật quá. 20 vạn. Bá khí. Tốt, bên này 20 vạn. Còn ai trả cao hơn không? Khá náo nhiệt đấy nhỉ. Ta trả 1.000 vạn. Đáng ghét cuối cùng cũng đợi được ngươi. Dám đánh ta, tối nay sẽ cho ngươi có đến mà không có về. Ngươi cố tình dụ ta tới đây thì sao? Đánh ngỏm nó ta chịu trách nhiệm. Ra tay. Ngươi không phải muốn lấy mạng ta sao? Sao ngươi lại chạy? Thằng nhãi, dám đánh ta. Đại ca của ta là Uy Bá Thiên, ngươi ngỏm chắc rồi. Kẻ chán sống là ngươi. Tống Tử Minh, ta sẽ cho từng đứa đều ngỏm hết. The film was translated and narrated by M Media. Tỉnh rồi sao? Không giả vờ nữa. Chiến Bắc Giã, sao ngươi lại ở đây? Sao không trả lời ta? Đang nghĩ cách lừa ta đúng không? Ngẩng đầu lên, trả lời ta.
Phạm nhân tầm thường dám hạ dược ta, ta sẽ giáng thiên lôi tiêu diệt ngươi. Đáng ghét. Con đàn bà này ở đâu ra sức mạnh vậy? Phạm nhân, tại sao ta không thể phản kháng? Được ta sủng hạnh là vinh hạnh của ngươi. Ngươi sao ngươi lại ở đây? Đây là đâu vậy? Sao ta lại không mặc quần áo? Tối qua ngươi đã làm gì ta? Diệp Khuynh Thành, ngươi la lối om sòm cái gì? Ngươi làm gì vậy hả? Chẳng lẽ muốn làm điếc tai ta sao? Chuyện tối qua ngươi không nhớ sao? Tối qua Chiến Bắc Giã, ngươi lại dám đối với một người không tỉnh táo làm chuyện đó. Ngươi còn biết xấu hổ hay không? Tối qua là ngươi cứu ta về sao? Ngươi nói xem. Ngươi quan hệ kém cỏi như vậy, ngoài ta ra còn ai quản chuyện sinh tử của ngươi? Cảm ơn ngươi. Muội kế của ta Diệp Tử Huyên và vị hôn phu của ta Tống Tử Minh đã cấu kết với nhau. Bọn họ không chỉ phản bội ta mà còn muốn mưu sát ta để chiếm đoạt gia sản của Diệp gia. Bọn họ làm giả bệnh án, còn nói ta bị ung thư vú, bắt ta phải phẫu thuật cắt bỏ. Ngươi, cái này, đây là ta dùng pháp thuật biến ra. Pháp thuật? Ngươi đừng có nói hưu nói vượn nữa. Ngươi chính là đang mưu đồ bất chính với ta. Ta mưu đồ bất chính với ngươi cái gì? Ngươi biết ta là tổng tài của Chiến Thị Tập đoàn. Chiến Thị Tập đoàn vốn chuẩn bị lập nghiệp ở Bắc Thành. Ngươi liền liên kết với các gia tộc để chống lại ta. Âm mưu nhỏ nhen của ngươi đã sớm bị ta nhìn thấu rồi. Quả nhiên là phạm nhân, tầm nhìn hạn hẹp như vậy. Ta đã từng thấy người biết biến ảo thuật, nhưng ta chưa từng thấy ai có thể sửa chữa thứ khiếm khuyết thành hoàn chỉnh. Lại đây, ngươi lại đây. Ta cho ngươi thấy bản lĩnh của ta. Lại đây nào. Ngươi không muốn biết bí mật của ta sao? Lại đây nào. Xem ta biến hoa cho ngươi nè. Nhàm chán. Ngươi đúng là có mắt như mù. Kẻ lừa đảo. Đồ lừa đảo ba hoa trích chòe. Mặc quần áo vào cho ta, lập tức cút khỏi đây. Ta không muốn nhìn thấy ngươi nữa. Nhưng ta và ngươi còn có hôn ước mà. Ta không muốn giao dịch với kẻ lừa đảo. Hôn ước hủy bỏ. Phạm nhân này thật sự không xem ta ra gì. Thiên chi quang, địa chi quang, nhật nguyệt tinh chi quang, phổ thông chi đại quang, quang quang chiếu tứ phương, kim quang tốc hiện, phúc hộ kim thân. Ta là quốc sư Hoa Quốc, sở hữu pháp lực vô biên. Nhưng đến đây rồi, pháp lực của ta có hạn. Nếu lạm dụng quá mức sẽ bị phản vệ. Diệp Khuynh Thành, ngươi sao vậy? Bị pháp lực phản vệ. Ta cảm thấy ngũ tạng lục phủ như muốn vỡ nát. Để ta đưa ngươi đi bệnh viện. Vô dụng thôi. Vậy ta phải làm sao để giúp ngươi? Tình yêu và nụ hôn của thiên định chi tử, nụ hôn và cái ôm tràn chứa yêu thương của thiên định chi tử mới có thể giúp ta khôi phục pháp lực. Nhưng mà ta căn bản không yêu ngươi. Ta biết. Cho nên mỗi lần ta chỉ có thể khôi phục một chút. Chỉ khi ta yêu ngươi
mới có thể giúp ngươi. Ta không giúp được ngươi. Diệp Khuynh Thành, nếu ngươi không cùng một ruột với bọn họ, vậy hiệp nghị của chúng ta tiếp tục. Ngươi là cái thá gì? Ngươi nói tiếp tục là tiếp tục, ngươi nói hủy bỏ là hủy bỏ sao? Tuy ngươi có pháp thuật rất lợi hại, nhưng với tình trạng hiện tại của ngươi, ngươi muốn đoạt lại vị trí gia chủ Diệp gia, vẫn phải dựa vào ta. Ngươi nằm mơ đi, ta mới không thèm dựa vào ngươi. Đợi ta khôi phục thể lực, ta sẽ rời khỏi đây. Tùy ngươi. Ngươi cứ đợi đấy, sớm muộn gì ta cũng sẽ rời khỏi đây. Chiến Bắc Giã, tên khốn kiếp, đợi ta khôi phục pháp lực, ta sẽ lấy mạng ngươi. Tổng tài, Trang gia gửi thư mời. Tối nay tại khách sạn Minh Châu có một buổi tiệc thương mại. Khi đó, những nhân vật có máu mặt ở kinh thành đều sẽ có mặt. Được, ta sẽ đến đúng hẹn. Đây là thư mời. Vậy, có cần chuẩn bị lễ phục cho Diệp tiểu thư không? Không cần. Cô ấy không đi. Vâng. Khách sạn Minh Châu cờ đấy. Đi dự tiệc mà không dẫn ta theo, ta đây chẳng thèm. Ta phải tập trung khôi phục pháp lực. Không thể tùy tiện sử dụng pháp lực nữa, nếu không mạng nhỏ khó giữ. Tử Minh ca, huynh xem, thư mời của Trang gia ở kinh thành. Ta cũng nhận được. Thật sao? Vậy là chúng ta có thể đi cùng nhau rồi. Nghe nói ở kinh thành, ngoài Chiến gia thì chính là Trang gia. Nghe nói đại tiểu thư Trang gia cũng có hôn ước với Chiến Bắc Giã. Thật sao? Nếu vậy thì Chiến gia chẳng phải càng mạnh hơn sao? Hay là thế này, ta quyến rũ Chiến Bắc Giã, ngươi Chiến Bắc Giã bỏ đại tiểu thư Trang gia mà chọn ngươi. Sao ngươi ăn nói thế? Ngươi chẳng phải cũng không thích tỷ tỷ ta, mà thích ta sao? Hơn nữa, ta sẽ hạ Diệp gia gia chủ Diệp Khuynh Thành xuống đài. Cô ta là đại tiểu thư nhà họ Trang thì đã sao? Ta quyết định rồi. Nếu ta gặp Chiến Bắc Giã ở bữa tiệc, ta nhất định phải khiến hắn quỳ gối dưới váy ta. Sao ngươi lại ở đây? Đi đâu vậy? Biết đây là đâu không? Khách sạn Minh Châu, khách sạn dưới trướng nhà họ Chiến ở kinh thành. Ở một đêm tốn 8.888 tệ. Ngươi ở nổi không? Nhãi danh, ăn bám thì cốt xéo cho khuất mắt. Đây là nơi ngươi có thể đến sao? The film was translated and narrated Buông ra. by M Media. Đồ hèn nhát, chỉ giỏi dùng thủ đoạn hèn hạ ra tay với phụ nữ. Ngươi cũng xứng đấu với ta sao? Ngươi nói bậy bạ gì đó? Ta không có. Xem ra ngươi cũng chẳng kén chọn gì nhỉ. Cô ta là thứ nửa đực nửa cái, ngươi cũng dám xuống tay sao? Nói như vậy, chuyện ung thư vú là thật sao? Đương nhiên là thật rồi. Diệp Khuynh Thành hiện tại thiếu mất 2 miếng thịt trên ngực. Ngươi không biết sao? Tống Tử Minh, mối thù này ta nhất định sẽ báo thù cho cô ấy. Ta khinh, chỉ bằng ngươi mà đòi báo thù cho cô ta, ngươi có bản lĩnh đó sao? Đáng ghét dám đánh ta. Xin chào mọi người, ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành. Ta tên là Diệp Tử Huyên. Cô có biết Diệp Khuynh Thành không? Cô ấy là chị ta.
Ta muốn hỏi thăm các cô về một người. Mọi người có biết người nổi tiếng ở kinh thành Chiến Bắc Giã không? Mọi người cũng biết đấy. Người như hắn rất kín tiếng, trên mạng ngay cả một tấm ảnh cũng không có. Cô tìm Chiến Bắc Giã làm gì? Ta chỉ muốn làm quen với hắn thôi. Ngươi làm gì vậy? Không có gì, chỉ là tò mò thôi. Nhà họ Diệp các ngươi đúng là chuyên sản sinh ra phường tiện nhân. Ngươi nói ai là tiện nhân? Nói người đó. Đồ nhà quê. Ngươi tự soi gương xem mặt mũi ngươi ra sao đi. Dám câu dẫn Bắc Giã ca ca của ta, ngươi xứng sao? Ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành đấy. Trang tiểu thư sao lại nổi nóng như vậy? Cái họ Diệp này đúng là đồ tiện nhân, chạy đến đây muốn câu dẫn Chiến Bắc Giã. Trời ơi, cả thiên hạ ai mà không biết. Trang tiểu thư và Chiến Bắc Giã, Chiến tiên sinh là trời sinh một cặp. Ngươi là Trang Viên Viên. Con nhà quê này ở đâu ra vậy? Ngay cả Trang đại tiểu thư cũng không biết. Cô ta là người nhà họ Diệp ở Bắc Thành đấy. Diệp gia sao lại xuất hiện một kẻ lố bịch như vậy? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài cho ta. Vâng. Đừng để loại người này làm ảnh hưởng đến đẳng cấp của bữa tiệc. Vâng. Diệp tiểu thư mời cô đi. Đi nhanh đi. Còn xưng là đại tiểu thư Bắc Thành, thật mất mặt. Trang Viên Viên, ta ghét cô. Còn xưng là đại tiểu thư Trang gia. Nguyền rủa cô mỗi ngày. Tử Minh ca, sao mặt anh lại sưng thế? Sao mặt người cũng sưng vậy? Ta thấy kinh thành này chẳng vui chút nào. Chẳng vui chút nào. Hay là chúng ta về thôi. Về ngay bây giờ. Kinh thành này khác với ta, cái chỗ khỉ ho có gáy này. Chiến Bắc Giã, anh tốt nhất là ngoan ngoãn đợi ta ở khách sạn. Nếu không, ta thật sự tiêu đời. Viên Viên, Chiến tổng đến rồi. Mọi người cứ tự nhiên, ta qua nói chuyện với anh ấy một lát. Bắc Giã ca, anh có thể đến, ta thật sự rất vui. Anh ấy không dẫn Diệp Khuynh Thành theo kìa. Chắc hẳn cũng chỉ là chơi đùa với Diệp Khuynh Thành thôi. Đúng rồi, tuần sau hai nhà chúng ta sẽ bàn chuyện hôn sự của chúng ta. Ta thật sự rất háo hức. Anh có háo hức không? Ta không háo hức. Tại sao? Bởi vì ta đã có người để kết hôn rồi. Ai? Diệp Khuynh Thành. Chiến Bắc Giã, ta không chịu nổi nữa. Thật khó chịu. Ta phải giúp cô thế nào? Ôm chặt ta sẽ làm dịu cơn đau của ta. Không phải ngươi đã nói chỉ khi yêu ngươi ông mới có tác dụng sao? Dù anh không yêu ta cũng có tác dụng đấy. Nếu anh yêu ta rồi ôm ta, ta sẽ khôi phục pháp lực vô thượng. Diệp Khuynh Thành, ta không yêu cô. Chiến Bắc Giã, cô ta xuất thân hèn kém, hoàn toàn không xứng với anh. Chiến Bắc Giã, không phải ta đã bảo anh xử lý mấy bông hoa đào tàn rồi sao? Thế có trời đất chứng giám, ta không có quan hệ gì với cô ta. Nghe thấy chưa? Anh ấy không có quan hệ gì với cô, anh ấy đã có chủ rồi. Cô đừng có tư tưởng nữa. Chiến Bắc Giã, đừng quên, nhà họ Chiến các anh muốn đứng vững ở Bắc Thành thì liên hôn với ta là lựa chọn tốt nhất. Cô đang đe dọa ta. Ta nói sự thật. Trang Viên Viên phải không? Ta với tư cách là gia chủ Diệp gia Bắc Thành tuyên bố với cô, từ giờ trở đi, Chiến gia có ta bảo kê. Diệp gia còn con nhà cô dám ở đây láo xược, gia chủ Bắc Thành Diệp Khuynh Thành
là vị hôn thê của ta. Từ hôm nay trở đi, chuyện của Diệp gia chính là chuyện của ta. Kẻ nào dám bắt nạt cô ta chính là đối đầu với ta. Ta sẽ khiến cho người đó sống không được, mà ngỏm cũng không xong. Đi thôi. Chiến Bắc Giã, Diệp Khuynh Thành, ta muốn mạng của các ngươi. Ngươi rõ ràng biết thân thể ngươi không ổn, còn cố thi triển pháp thuật. Ngươi không muốn sống nữa sao? Ngươi là người của ta, chỉ có thể để ta bắt nạt. Bất kể ngươi có yêu ta hay không, ngươi đều là người của ta. Ngươi quên rồi sao? Chúng ta đến từ hai thế giới khác nhau. Cuối cùng ngươi vẫn sẽ phải rời đi. Nhưng ta... Nhưng cái gì? Cuối cùng ngươi cũng chỉ là đùa giỡn ta một phen, rồi sau đó bỏ rơi ta. Thà như vậy, chi bằng đừng động lòng. Ta đang nằm mơ sao? Diệp Khuynh Thành, ngươi là thần tiên sao? Nếu không, sao lại phát ra ánh sáng như thần tiên vậy? Đừng ngốc. Ta là đại quốc sư, không phải thần tiên. Nếu ta là thần tiên thì đã không thảm như vậy rồi. Cơ thể ngươi hồi phục thế nào rồi? Cảm thấy rất kỳ lạ. Sao vậy? Tức là nếu hấp thụ năng lượng, trước kia ta cần 1 tháng để đây, bây giờ chỉ cần 1 giờ. Chuyện này là sao vậy? Có lẽ ta đã mạnh hơn rồi. Đúng rồi, ngày mai ta phải về Bắc Thành một chuyến. Tộc trưởng, tỷ tỷ ta, lần này cô ấy coi như là đắc tội triệt để với Vương Lão Hổ. Hơn nữa Uy gia cũng đã ra lệnh truy nã cô ấy. Cô ấy chắc không dám quay lại Bắc Thành nữa. Đúng vậy, Uy Bá Thiên này ở Bắc Thành có thể nói là một tay che trời, thế lực rất lớn. Chọc giận hắn, nhẹ thì tàn phế, nặng thì mất mạng. Lần này Diệp Khuynh Thành e rằng là lành ít dữ nhiều. Nhưng mà Diệp Khuynh Thành này nếu không còn nữa, sau này công ty ai sẽ quản lý? Gia tộc này còn lấy đâu ra tiền? Tộc trưởng, ta thân là người Diệp gia, có nghĩa vụ trong lúc Diệp gia gặp nguy nan đứng ra. Hơn nữa ngài biết đấy, quan hệ của ta với Vương Lão Hộ khá tốt. Ta nghĩ Uy gia chắc sẽ không làm khó Diệp thị công ty chúng ta. Nước không thể một ngày không có vua, nhà không thể một ngày không có chủ. Tử Huyên đã có thể đảm đương thì để cô ấy đảm đương chức gia chủ Diệp gia, phụ trách tất cả công việc của Diệp gia và công ty. Ta không đồng ý. Diệp Khuynh Thành, Diệp gia chỉ là Diệp gia của ta. Các ngươi chỉ là lũ sâu mọt bám víu vào Diệp gia để sống mà thôi. Có tư cách gì quyết định vị trí gia chủ Diệp gia? Hỗn xược. Tộc trưởng đại nhân, nếu ngươi muốn tiếp tục sống an ổn, ta khuyên ngươi nên ít nói. Nếu không, ta sẽ cho công ty cắt đứt nguồn cung cấp cho gia tộc. Cuộc sống nhung lụa của ngươi sẽ không còn nữa. Diệp Khuynh Thành, cô đừng hù dọa ta. Ta không tin cô có bản lĩnh lớn như vậy. Ta là tổng giám đốc của Diệp thị tập đoàn. Há có thể là cô nói vài câu là có thể lung lay được? Một mình ta đã nắm giữ 80% cổ phần của Diệp thị tập đoàn, trừ khi ta ngỏm. Nếu không thì cô muốn thay thế vị trí của ta chỉ là nằm mơ giữa ban ngày. 80%. Diệp Khuynh Thành, cô chắc chứ? Đương nhiên là chắc chắn. Vậy ta hỏi cô, những năm qua cô có tự mình quản lý công ty không? Cô có biết tình hình nội bộ công ty hiện tại ra sao không? Tống Tử Minh, ta tin tưởng ngươi mới để ngươi quản lý công ty, không ngờ ngươi lại giở trò trong công ty. Tống thị tập đoàn của ta hoàn toàn hợp pháp, mua lại 40% cổ phần
của Diệp thị tập đoàn. Có vấn đề gì sao? 40%. Vậy Tử Minh, chúng ta cộng lại chẳng phải nhiều hơn tỷ sao? Tống thị tập đoàn hiện đang nắm giữ 40% cổ phần của Diệp thị tập đoàn. Nếu ta mua lại thêm hơn 10% cổ phần thì Diệp thị tập đoàn sẽ do ta quyết định. Diệp Khuynh Thành, vậy tính ra bây giờ cô chẳng khác nào bị tước quyền. Bây giờ cô không muốn nhường vị trí tổng giám đốc cũng được. Đợi đến khi Tử Minh mua hết toàn bộ cổ phần thì cô sẽ bị quét ra khỏi cửa. Diệp Khuynh Thành, cô không có tư cách, cũng chẳng có năng lực quản lý công ty. Khuyên cô nên sớm nhường lại vị trí để tránh bị mất mặt ở Bắc Thành. Tộc trưởng, sao ông biết ta không có năng lực? Diệp Khuynh Thành, không có Tử Minh huynh, cô chẳng là cái thá gì. Người đâu? Đuổi Diệp Tử Huyên ra ngoài cho ta. Cố ý mưu hại gia chủ Diệp gia, vĩnh viễn không được bước vào Diệp gia nửa bước. Diệp Khuynh Thành, ta cũng là người Diệp gia, ngươi dám đuổi ta đi? Ta với ngươi vốn dĩ không có quan hệ huyết thống, ngươi chỉ là con gái do tiểu tam mang về thôi. Trước đây ta coi cô như em gái, là nể mặt cô. Đã nể mặt mà cô không cần thì đừng trách ta lật mặt không nhận người. Diệp Khuynh Thành, đừng quá ngông cuồng. Tống Tử Minh, từ giờ trở đi ta sẽ khiến ngươi nôn ra từng chút một số cổ phần của Diệp thị. Khuynh Thành, cô đang mượn rượu giải sầu sao? Sao ngươi lại đến đây? Ta tất nhiên có thể vào đây. Ta suýt nữa thì thành chủ nhân nơi này rồi. Cút. Khuynh Thành, cô sao vậy? Cô không sao chứ? Cút. Đừng chạm vào ta. Khuynh Thành, ta khuyên cô đừng giãy giụa nữa. Cô càng vùng vẫy, thuốc càng nhanh phát huy tác dụng. Cái gì? Tối nay ta sẽ cho ngươi trở thành nữ nhân của ta. Cút. Ngươi đừng hòng nằm mơ đi. Sau ngày mai, tin tức chúng ta ở bên nhau sẽ lan truyền khắp Bắc Thành. Tổng tài, người nhà họ Diệp nói Diệp tiểu thư bị Tống Tử Minh đưa đi rồi, đến khách sạn. Diệp tiểu thư trước đây có lẽ chỉ là đùa giỡn với ngài thôi. Tổng tài, ngài đi đâu vậy? Tổng tài, Diệp Khuynh Thành căn bản không yêu ngài, ngài bị lừa rồi. Yêu hay không yêu, cô ta nói không tính. Đồ tiện nhân, dám cắm sừng ta, xem ta chơi nát ngươi. Tỉnh rồi sao? Vậy thì nhìn xem ông đây chơi ngươi thế nào. Tên khốn, thả ta ra. Ngươi đánh ta làm gì? Là cô ta chủ động. Ngươi xem cô ta mặc váy ngắn như vậy, rõ ràng là muốn câu dẫn ta. Lấy mạng hắn. Ngươi nói cái gì? Ngươi vậy mà vì tên tình nhân của ngươi mà lấy mạng hôn phu của mình. Ngươi có còn biết xấu hổ không hả? Ta sẽ bảo vệ ngươi. Ngươi không sợ sao? Sợ cái gì? Một tên tiểu nhân gian xảo còn chưa khiến ta khuất phục. Tử Minh ca, huynh thế nào rồi? Tỷ tỷ ra tay cũng quá tàn nhẫn.
Tử Minh ca, cô ta chiều nay sẽ triệu tập đại hội cổ đông, nói là muốn thu mua số 20% cổ phần ẩn còn lại. Ta sẽ không để cô ta được như ý. Trang Viên Viên, các vị, ta chuẩn bị thu mua với giá cao cổ phần của Diệp Thị tập đoàn. Ai trong số mọi người đang nắm giữ cổ phần có thể thương lượng Diệp Khuynh Thành chuyện thu mua cổ phần. Cô đừng hòng. Đây là cuộc họp cấp cao của Diệp gia, các người đến đây làm gì? Câm miệng. Trang gia nắm giữ 11% cổ phần của Diệp Thị tập đoàn. Đây là văn kiện thu mua. Bây giờ ta muốn chuyển nhượng toàn bộ 11% cổ phần này cho Tống Tử Minh. Hắn ta sẽ có được 51% cổ phần, trở thành cổ đông lớn nhất. Diệp Khuynh Thành, cô đấu với ta, cô xứng sao? Mọi người, bây giờ ta là cổ đông lớn nhất của Diệp Thị, còn Diệp Khuynh Thành cút khỏi vị trí chủ tịch đi. Đó là nơi cô nên ở sao? Đúng vậy chị. Chị hoàn toàn không có kinh nghiệm quản lý công ty, lại quản lý một công ty lớn như vậy. Chẳng lẽ chị muốn công ty phá sản để mọi người đều thất nghiệp sao? Xem đủ chưa? Diệp Khuynh Thành, bây giờ cô ngay lập tức cút ra ngoài cho ta. Chờ đã. Thằng ăn bám nhà giàu lại đến đây làm gì? Diệp Khuynh Thành là vị hôn thê của ta. Ai trong các người dám đuổi cô ấy ra ngoài? Diệp Khuynh Thành bây giờ chẳng còn tài sản gì nữa, hơn nữa cổ phần cũng đã bị tước đoạt rồi. Người bênh vực cô ta như vậy sẽ chẳng được lợi ích gì đâu. Bây giờ những kẻ biết điều thì lặng lẽ cút khỏi công ty cho ta. Nếu không, ta sẽ gọi bảo vệ đánh các người ra ngoài. Người có bản lĩnh đó sao? Vậy còn ta thì sao? Mọi người đều ở đây sao? Xem ra ta đến thật đúng lúc. Phải đó Vương lão bản. Người xem, hai người mà Uy gia đang truy nã bây giờ đều ở đây. Nên xử lý bọn họ thế nào đây? Dám đắc tội với Uy gia, tự nhiên là cho bọn chúng có đến mà không có về. Tối nay ta sẽ tìm người xử lý ngươi. Vương lão bản đắc tội với ngươi, khiến ngươi mất mặt là cô ta, Diệp Khuynh Thành. Con đàn bà mà lão tử coi trọng không chạy thoát được đâu. Bọn chúng đông người, ngươi có chắc không? Bọn chúng chỉ là lũ sâu bọ mà thôi. Diệp Khuynh Thành, cô bớt nói nhảm đi, mau cút khỏi cái ghế chủ tịch đi. Cô có tư cách đó sao? Cô ta không có tư cách đó. Vậy ngươi thì có sao? Ta tất nhiên là có rồi. Hiện tại ta nắm giữ 51% cổ phần của Diệp Thị. Ta là cổ đông lớn. Vậy sao? Chủ tịch, xong rồi. Chiến Thị đã hoàn toàn thu mua Tống Thị rồi. Làm tốt lắm. Thằng ăn bám nhà giàu ngươi đang giả vờ cái gì đấy? Alo. Gì? Có chuyện gì vậy Tử Minh ca? Xong rồi, tất cả đều xong rồi. Tống Thị tập đoàn đã bị Chiến gia thâu tóm rồi. Cái gì? Tống Tử Minh, bây giờ anh đã là một tên phế vật trắng tay rồi, còn không mau cút về cái Diệp gia xem thử. Ngươi cứ chờ đó cho ta. Tử Minh ca đợi em với. Trang tiểu thư, ngươi gậy ông đập lưng ông rồi. Muốn liên hợp với Tống Tử Minh hại ta. Kế hoạch đổ bể rồi. Ngươi cứ chờ đó cho ta. Vừa rồi ai nói ta có đến mà không có về? Ta chính là người của Uy gia, người của Uy Bá Thiên. Các người dám đánh ta chính là không nể mặt Uy gia. Các người chọc nổi sao? Chiến Phong, né chỗ hiểm, đừng lấy mạng người, đã hiểu? Uy gia ngài phải làm chủ cho ta. Tên tiểu tử vô danh tiểu tốt kia đánh ta ra nông nỗi này. Hắn đánh ta tức là đánh ngài. Ngươi bị một kẻ vô danh tiểu tốt đánh thành ra thế này, ngươi còn dám xưng danh hiệu của ta? Phế vật. Uy gia người bớt giận. Là ta vô dụng, nhưng mà tên tiểu tử đó nói dù cho Uy gia có ở đây hắn cũng cứ đánh. Dám khiêu khích ta. Vậy ta muốn xem thử hắn có bao nhiêu bản lĩnh. Diệp Khuynh Thành của Diệp gia cùng một ruột với hắn. Người đâu? Phát lệnh truy sát.
toàn thành truy sát Diệp Khuynh Thành. Vì ta thu mua Tống Thị tập đoàn. Người yêu ta rồi. Người nghĩ nhiều rồi. Thu mua Tống Thị tập đoàn vốn dĩ nằm trong kế hoạch của ta. Ta không tin. Ngươi động lòng rồi. Ngươi và Tống Tử Minh ở chỗ ta không khác gì nhau. Ngươi thật sự không yêu ta. Không yêu. Tốt. Nếu đã như vậy, vậy hôn sự giữa chúng ta hủy bỏ đi. Ngươi là thiên mệnh chi tử của ta, nhưng cũng không phải không thể thiếu ngươi. Diệp Khuynh Thành, nếu không có ta, ngươi ngay cả Diệp Thị tập đoàn cũng không giữ nổi. Vậy thì sao chứ? Dù sao ta cũng không phải người của thế giới này. Ta sớm muộn gì cũng sẽ rời đi. Ngươi quả nhiên muốn rời đi. Nếu không thì sao? Ngươi muốn ta đường đường là một vị quốc sư, vì một phàm nhân tầm thường như ngươi sống ở đây cả đời. Thật nực cười. Chiến Bắc Giã, ngươi hãy nhớ kỹ cho ta. Chỉ cần ta động động ngón tay, ngươi sẽ mất mạng. Ngươi trước mặt ta cũng như con kiến hôi. Diệp Khuynh Thành, ngươi hãy nhớ kỹ cho ta, là ta đã chọn ngươi, không phải nhất định phải là ngươi. Cho nên cái gọi là thiên định chi nhân mà ngươi nói đều là giả. Cô ta quả nhiên đang đùa giỡn ta. Diệp Khuynh Thành, ngươi là ai? Uy gia mời ngươi đến phủ làm khách. Ta hiện tại thân thể suy nhược, hoàn toàn không phải đối thủ của người này. Xin dẫn đường. The film was translated and narrated by M Media. Diệp Khuynh Thành, Diệp Khuynh Thành, cô ta đâu? Tổng tài, cô ta đi với một người đàn ông rồi. Cái gì? Tổng tài, Diệp tiểu thư có thể không cao quý như ngài tưởng tượng đâu. Cô ta chỉ là một con buôn xu nịnh hám lợi tầm thường. Được. Diệp Khuynh Thành, ngươi làm tốt lắm. Tổng tài, vậy ngài còn muốn đi tìm cô ta nữa không? Ta còn tìm cô ta làm gì nữa? Về sau không được nhắc đến cô ta trước mặt ta. Bắc Giã ca, đến đây. Muốn gả cho ta không? Được, ta cưới ngươi. Thứ Bảy tuần sau tổ chức hôn lễ. Địa điểm ở khách sạn Minh Châu. Uy gia, người mang đến rồi. Ngươi chính là Diệp Khuynh Thành. Trông cũng được đấy. Dạ. Mang Tống Tử Minh đến đây. Tống Tử Minh, Tống gia các ngươi xong đời rồi.
Ngươi không phải còn Diệp Khuynh Thành, vị hôn thê này sao? Không bằng ta làm chứng hôn nhân cho hai người thế nào? Uy gia, ý của ngài là cưới Diệp Khuynh Thành thì tài sản của Diệp gia không phải đều là của ngươi sao? Ngươi vẫn có thể làm công tử bột sống trong nhung lụa mà. Vậy thì ta xin đa tạ Uy gia. Diệp Khuynh Thành, mau cảm ơn Uy gia đi. Nhanh lên. Đừng có rượu mời không uống, lại muốn uống rượu phạt. Ta nói cho người biết, Uy gia chỉ cần động một ngón tay là có thể khiến người ngỏm không có chỗ chôn. Uy gia, con đàn bà này không hiểu chuyện. Ta thay cô ta cảm ơn ngài. Vậy thứ Bảy tuần sau tổ chức hôn lễ tại khách sạn Minh Châu. Thế nào? Hay quá Uy gia. Cảm ơn Uy gia. Diệp Khuynh Thành, còn 5 ngày nữa là đến ngày đại hôn của chúng ta rồi. Bây giờ ta không động đến ngươi, nhưng người tốt nhất là phải ngoan ngoãn nghe lời. Nếu không, ta không dám chắc ngươi có còn sống được không đâu. Ta bị làm sao thế này? Cơ thể của ta yếu ớt như bà lão 80 tuổi. Không được, ta phải rời khỏi đây. Không thể để bọn chúng tùy ý sắp đặt. Còn tiện nhân này, không ngờ biến ngươi thành quái vật thế này. Tống Tử Minh vẫn còn muốn cưới ngươi. Tống Tử Minh cưới ngươi chỉ vì gia sản của Diệp gia thôi. Đợi hắn ta có được toàn bộ tài sản rồi, ngươi sẽ bị vứt bỏ như rác rưởi. Người hắn yêu là ta, cũng chỉ có thể là ta. Tổng tài, tin tức ngài sắp đại hôn với Trang tiểu thư đã được các phương tiện truyền thông lớn đưa tin rồi. Bắc Thành bên kia có tin tức gì không? Ngài muốn hỏi tin tức của Diệp tiểu thư phải không? Diệp tiểu thư, đừng nhắc đến cô ta. Ta không muốn nghe chuyện của cô ta. Vậy ta xin phép đi trước. Đứng lại. Ngươi nói đi. Diệp tiểu thư cũng sắp kết hôn rồi với Tống Tử Minh, cùng thời điểm với ngài, cùng một địa điểm. Ngươi chắc chắn ngươi không nhầm lẫn chứ? Diệp phủ đã gửi thiệp mời rồi. Lui xuống. Vâng. Diệp Khuynh Thành, ngươi thả gả cho một kẻ hãm hại ngươi, muốn đẩy ngươi vào chỗ ngỏm, cũng không chịu cúi đầu trước ta. Xem ra tất cả những chuyện này đều là do ngươi bày ra. Ngươi làm việc tuyệt tình như vậy thì đừng trách ta không nương tay. Alo, tăng tốc việc thâu tóm Diệp thị tập đoàn. Ta muốn trong vòng nửa tháng khiến Diệp thị tập đoàn biến mất khỏi Bắc Thành. Nếu tất cả những điều này là những gì ngươi muốn, Diệp Khuynh Thành, ta sẽ chiều theo ý ngươi. Tống tiên sinh, không tệ. Lui xuống trước đi. Được. Diệp Khuynh Thành, hôm nay là ngày đại hỷ của chúng ta. Ngươi có phải nên vui vẻ một chút không? Ngươi có bản lĩnh thì lấy mạng ta đi. Nếu không, tài sản của Diệp gia ngươi đừng hòng lấy được một xu. Ngoan ngoãn nghe lời. Đợi sau khi hôn lễ kết thúc,
sẽ cho ngươi ngỏm tử tế. Hiểu chưa? Một mình ở đây sao? Đã nói với ngươi rồi, ngươi không phải đối thủ của ta. Sao ngươi lại ở đây? Đương nhiên là đến để kết hôn rồi. Ngươi còn chưa biết sao? Hôm nay là ngày đại hôn của ta và Chiến Bắc Dã. Ngươi tưởng hắn sẽ thích ngươi sao? Chỉ là đùa giỡn với ngươi thôi. Đêm đó nếu không phải ta hạ thuốc hắn, làm sao đến lượt ngươi chiếm tiên cơ? Thật là hời cho ngươi. Ngươi hạ thuốc Chiến Bắc Dã. Nếu hắn biết được, ngươi biết sẽ có hậu quả gì không? Chiến Bắc Dã đã không còn để ý đến ngươi nữa rồi. Ta chỉ cần động một ngón tay là có thể lấy mạng ngươi. Ngươi tốt nhất nên biết điều một chút. Quên nói với ngươi, Chiến Bắc Dã đã thâu tóm Diệp thị tập đoàn rồi. Không bao lâu nữa, Diệp gia của ngươi sẽ biến mất khỏi Bắc Thành. Hắn đã nảy sinh sát tâm với ngươi rồi. Ai ngờ được, ta đường đường là quốc sư lại rơi vào tình cảnh này, bị lũ phàm nhân khinh nhờn. Có lẽ số mệnh ta đã định, không gặp được tiên duyên trời định, ta sẽ hồn phi phách tán. Tình yêu nam nữ rốt cuộc là gì? Là tiền tài hay quyền lực? Tình yêu quả thật khó hiểu. The film was translated and narrated by M Media. Xem ra đại hạn của ta sắp đến. Ta sẽ vào khoảnh khắc cuối cùng thuận theo thiên mệnh. Tân nương, ngươi có bằng lòng gả cho chàng trai này để anh ấy làm chồng ngươi và kết hôn với ngươi, bất kể bệnh tật hay khỏe mạnh, bất kể nghèo khó hay giàu sang, hay bất kỳ lý do nào khác, đều yêu thương chăm sóc ngươi, tôn trọng chấp nhận ngươi, thủy chung với ngươi cho đến cuối đời. Ta đồng ý. Còn Tân Lang? Tân Lang, ngươi có bằng lòng để người con gái này làm vợ ngươi và kết hôn với ngươi, dù nghèo khó hay giàu sang, dù bệnh tật hay khỏe mạnh, đều yêu thương ngươi, tôn trọng ngươi, chăm sóc ngươi, chấp nhận ngươi, không đổi thay cho đến cuối đời. Ta đồng ý. Còn cô dâu thì sao? Mau nói đồng ý đi. Cô còn chờ gì nữa? Mau nói đồng ý đi. Ta không đồng ý. Lễ cưới đến đây kết thúc. Bắc Dã ca, huynh quay lại đi. Ngươi làm gì vậy? Ngươi ngỏm cho ta. Ngỏm đi. Diệp Khuynh Thành.
Diệp Khuynh Thành. Chiến Phong. Có mặt. Canh chừng nơi này cho ta. Không được để một ai chạy thoát. Rõ. Tên ăn bám nhà ngươi, dám làm càn ở địa bàn của ta. Ngươi muốn tạo phản sao? Tử Minh ca, để ta đưa huynh đi trước, mau lên. Đáng ghét. Tên này thật sự không coi ta ra gì. Thằng nhãi danh. Tối nay ta sẽ cho ngươi có đi không có về. Lên. Diệp Khuynh Thành, tỉnh lại đi. Chiến Bắc Giã, ta không ổn rồi. Khó chịu quá. Ta phải làm sao để giúp ngươi? Ôm ta đi. Ôm chặt ta sẽ làm dịu cơn đau của ta. Ngươi không phải nói chỉ yêu ngươi ôm mới có tác dụng sao? Dù ngươi không yêu ta cũng có tác dụng mà. Nếu ngươi yêu ta rồi ôm ta, ta sẽ khôi phục pháp lực vô thượng. Ta ôm ngươi có thể giúp ngươi khôi phục pháp lực. Nếu ta hôn ngươi, có thể giúp ngươi sống lại không? The film was translated and narrated by M Media. Diệp Khuynh Thành, nàng tỉnh rồi. Chiến Bắc Giã, ta cảm nhận được nước mắt của ngươi rồi. Diệp Khuynh Thành, xin lỗi, ta đã nói dối. Ta yêu em. Ta biết. Ngỏm đi. Sao có thể? Làm sao có thể như vậy? Mấy người làm gì thế? Ta là người của Huy gia. Động vào ta, mấy người sẽ không ngỏm tử tế đâu. Quay về nói với Huy Bá Thiên, Bắc Thành sắp đổi chủ rồi. Từ hôm nay trở đi, mọi chuyện do ta Diệp Khuynh Thành quyết định. Người gan hùm mật gấu sao? Huy gia lấy mạng người không chớp mắt. Ngươi muốn làm lão đại Bắc Thành, ngươi có cái mạng đó không? 3 ngày nữa, bảo hắn ngoan ngoãn đến xin lỗi ta. Nếu không, ngươi với hắn sẽ vĩnh viễn biến mất khỏi Bắc Thành. Diệp Khuynh Thành, 3 ngày sau chính là ngày ngỏm của ngươi và thằng nhãi danh kia. Sao, không phục sao? Ta chỉ cần nhẹ nhàng vặn một cái là ngươi thân thể khác thường rồi. Ta chưa chuẩn bị xong, ngươi thắng không vẻ vang gì. Được, cho ngươi thời gian. 3 ngày sau gặp ở Diệp gia. Được, các ngươi cứ chờ đấy, chúng ta đi. Khuynh Thành, thân thể em không sao chứ? Bác Giã, anh rất lo ta ngỏm sao? Xin lỗi. Xin lỗi em. Nghe nói hôm nay anh cưới Trang Viên Viên. Diệp Khuynh Thành đồ tiện nhân, sắp cưới rồi còn câu dẫn đàn ông của ta. Hôm nay ta phải lấy mạng cô. Diệp Khuynh Thành, cô rốt cuộc là yêu nữ phương nào? Đừng tưởng biết chút trò bịp bợm là có thể câu dẫn đàn ông của ta. Chiến Bắc Giã ở bên cô chẳng qua chỉ là tìm chút vui vẻ. Cô tưởng hắn thật sự thích cô sao? Bây giờ hắn đang ở bên ta. Hắn sẽ không cưới cô đâu. Thích ai? Rõ như ban ngày. Chiến Bắc Giã,
Hai nhà chúng ta giao hảo, từ trước đến nay rất thân thiết. Hôm nay anh vì con tiện nhân này mà phản bội ta. Anh định ăn nói thế nào với Trang gia? Trang Viên Viên, chuyện này là ta có lỗi với em. Ta sẽ đưa ra 1 tỷ để bồi thường. Anh không có tình cảm với em. Anh không thể ở bên em được. Chiến Bắc Giã, anh coi ta Trang Viên Viên là loại người gì? 1 tỷ là muốn đuổi ta đi sao? Vậy em muốn thế nào? Ta muốn một cánh tay của anh. Nếu hôm nay anh tự đoạn một tay, ta sẽ hủy hôn. Trang Viên Viên, người chắc chứ? Hôm nay ta tự đoạn một tay, ngươi sẽ hủy hôn với ta. Phải. Bắc Giã, được. Chuyện này ta thật có lỗi với ngươi. Hôm nay ta sẽ tự chặt một tay trước mặt mọi người. Từ nay về sau, chúng ta không còn liên quan gì nữa. Bắc Giã, sao ngươi phải làm vậy với mình chứ? Chuyện này là hình phạt cho sự bốc đồng của ta, không liên quan gì đến Trang Viên Viên. Ban đầu, người muốn cưới cô ấy là ta. Hôm nay, người muốn hủy hôn với cô ấy cũng là ta. Ta bắt buộc phải cho cô ấy một lời giải thích. Bắc Giã, nhưng mà sau khi ngươi ra tay rồi thì cuộc sống sau này phải làm sao? Vì ngươi, ta cam tâm tình nguyện. Bắc Giã, Trang Viên Viên, chuyện ngươi bảo ta làm, ta đã làm được rồi. Chiến Bắc Giã, hôm nay ngươi vì con đàn bà đê tiện này mà tự phế một tay. Nỗi nhục nhã hôm nay ngươi mang đến cho ta, ta nhất định sẽ trả lại cho ngươi. Chúng ta đi. Bắc Giã, tổng tài, ngươi dáng chịu đựng một chút, chúng ta lập tức đến bệnh viện, mau đến bệnh viện đi. Không cần. Diệp tiểu thư, ý cô là gì? Chẳng lẽ là muốn đi xem cánh tay của tổng tài có bị phế hay không? Tình hình gì đây? Tổng tài, tay ngài, tay ngài. Chiến Phong, hắn không sao. Để tránh gây ra hoang mang, ta đã xóa ký ức của hắn. Còn có thể làm vậy sao? Ngươi xem tay mình đi. Bây giờ cảm thấy thế nào? Tay ta không sao rồi. Đúng vậy. Nhưng mà Khuynh Thành, ngươi sao vậy? Ta không thể ở thế giới này tùy tiện thi triển pháp thuật. Sao lại thế này? Hai thế giới của chúng ta từ trường khác nhau. Nếu ta thi triển pháp thuật quá mức sẽ bị phản vệ. Ta đưa người đi bệnh viện. Đồ ngốc, bệnh viện không chữa được cho ta đâu. Vậy phải làm sao? Đồ ngốc, ngươi quên rồi sao? Ngươi chính là thần dược vạn năng của ta. Có ngươi ở đây, ta sẽ không sao đâu. Vậy ta hôn ngươi một cái nhé. Tổng tài, tay ngài thế nào rồi? Tổng tài ơi, ngài đang yên đang lành, mất đi cánh tay, sau này phải làm sao đây? Là Chiến Phong không bảo vệ tốt cho ngài. Chiến Phong xin lỗi. Ngươi đừng khóc nữa, mau đưa ta đến bệnh viện đi. Không đưa đi nữa thì tay ta sẽ phế mất. Được, chúng ta đến bệnh viện ngay. Nhanh nhanh lên. Chúng ta đi. Diệp tiểu thư này thật là... Tổng tài đã như vậy rồi còn bắt ngài ấy đỡ.
Người bị đánh rồi. Uy ra, tên tiểu tử đó hình như có lai lịch không nhỏ. Lai lịch gì? Ta vẫn chưa rõ. Liên tục bị đánh mấy lần, đều không biết hắn ta là ai. Đồ bỏ đi. Uy ra, bất kể hắn ta là ai, quan trọng là dù hắn ta là ai cũng không cao quý tôn kính bằng ngài. Dám ở Bắc Thành của ta gây sự, đó chính là đối đầu với ta. Uy ra, Diệp Khuynh Thành nói 3 ngày sau muốn cùng ngài quyết cao thấp. Diệp Khuynh Thành, cô ta có tư cách gì? Uy ra, Diệp Khuynh Thành quen dùng những chiêu trò hư Trương Thanh thế này. Ta nghe nói gần đây Chiến Thị tập đoàn đang tăng cường thu mua Diệp Thị tập đoàn. Cô ta không có bản lĩnh tranh với ngài. Diệp Khuynh Thành bỏ trốn trong hôn lễ, thật là mất hết thể diện của Diệp Thị nhất tộc. Tộc nhân chúng ta sẽ đuổi cô ta ra khỏi Diệp gia, sau này để Tử Huyên làm chủ. Cảm ơn tộc trưởng, ta Diệp Tử Huyên nhất định sẽ không phụ lòng sự phó thác của Diệp Thị nhất tộc. Uy ra, Diệp gia chúng ta sau này phải nhờ ngài chiếu cố nhiều hơn. 3 ngày sau, đợi ta bắt được Diệp Khuynh Thành, mọi chuyện đều dễ nói. Diệp gia chúng ta nhất định sẽ toàn lực giúp ngài một tay. Ta Vương lão hộ cam tâm tình nguyện làm cánh tay trái của Uy gia. Thuộc hạ của ta mặc ngài sai khiến. 3 ngày sau, ta nhất định sẽ quay lại. Tộc trưởng, đợi ta làm chủ Diệp gia, sau này chi phí quản lý tộc của ngài ta sẽ tăng gấp 3 cho ngài. Được, ta không nhìn lầm ngươi. Chỉ cần ta còn sống một ngày, ta sẽ không để Diệp Khuynh Thành quay lại Diệp gia. Vậy thì cảm ơn tộc trưởng. Tốt. Tử Huyên, chúc mừng ngươi, cuối cùng cũng làm chủ Diệp gia rồi. Sau này cả Diệp gia đều là của chúng ta. Chúng ta? Đúng vậy. Bảo bối, ta không cưới Diệp Khuynh Thành nữa, ta cưới nàng. Ngươi làm gì vậy? Loại người như ngươi, đồ bỏ đi chẳng ai cần. Ta mới không thèm. Ngươi nói cái gì? Tống Tử Minh, ngươi đừng tưởng ta không biết. Ngươi lúc trước ở bên ta chẳng qua là vì tài sản của Diệp gia mà thôi. Tử Huyên, nàng đang nói gì vậy? Ta không hiểu. Không hiểu sao? Vậy ta nói cho ngươi biết. Tống gia các ngươi xong rồi. Ngươi đối với ta chỉ là một kẻ vô dụng. Cút khỏi Diệp gia ngay. Diệp Tử Huyên, ngươi qua cầu rút ván. Đừng quên lúc trước hại Diệp Khuynh Thành là ai giúp ngươi bày mưu tính kế. Người đâu? Có. Đưa Tống tiên sinh ra ngoài, không cho phép hắn bước vào Diệp gia nửa bước. Nếu không, gặp một lần đánh một lần. Diệp Tử Huyên, ngươi cứ chờ đó cho ta. Đợi ta sau này phát đạt, ta nhất định sẽ cho ngươi đẹp mặt. Đi thôi. Ngươi sao vậy? Giúp ta. Được. Ngươi làm gì vậy? Ngươi không phải nói chỉ cần chúng ta là có thể khôi phục pháp lực sao? Không được. Diệp Khuynh Thành, ngươi muốn ta giúp ngươi, ngươi còn đánh ta. Không phải vậy. Chiến Bắc Giã, chúng ta bây giờ vô danh vô phận, không thể làm loại chuyện đó. Chúng ta lần đầu tiên gặp mặt, chuyện nên làm thì đã làm rồi. Vậy bây giờ ngươi nói có phải hơi muộn rồi không? Lúc đó bị bỏ thuốc
Thần trí không tỉnh táo. Cũng đúng. Tối hôm đó, nếu ta thần trí tỉnh táo, hẳn là sẽ không xảy ra chuyện với ngươi. Cho nên, ngươi hối hận rồi. Ta không hối hận. Ta rất may mắn. Đêm đó là ngươi. Thật ra, hôm nay ngươi không nên tự đoạn cánh tay. Thuốc của ngươi là do Trang Viên Viên bỏ. Ngươi làm sao biết? Ta đương nhiên biết. Cô ta tự mình nói với ta. Cô ta rất kiêu ngạo, căn bản không sợ ngươi biết. Thật ra, ta đã sớm biết. Vậy ngươi còn tự đoạn cánh tay? Việc nào ra việc đó. Chuyện kết hôn là ta có lỗi với Trang Viên Viên. Nhưng chuyện cô ta tính kế ta, ta nhất định sẽ cho cô ta nhận hình phạt thích đáng. Không ngờ, ngươi cũng khá đàn ông đấy. Nhưng mà, nếu không phải ta có pháp lực, tay ngươi đã sớm gãy rồi. Sẽ không đâu. Từ khách sạn đến bệnh viện gần nhất, nhiều nhất chỉ 10 phút. Với trình độ y tế bây giờ, tay ta sẽ không sao. Không ngờ, ngươi cũng lắm mưu mô đấy. Thế mà, lại dùng khổ nhục kế lừa Trang Viên Viên. Vậy, có lừa được ngươi không? Đừng đánh nữa. Ta là Tống Tự Minh, đừng đánh nữa. Dừng tay. Trang tiểu thư, ta đến để bàn chuyện hợp tác với cô. Cô xem, thế này có được không? Ngươi. Cả hai chúng ta đều bị đôi cẩu nam nữa đó cắm sừng. Cục tức này, cô nuốt trôi được sao? Tống Tự Minh, nhà các người đã phá sản rồi. Anh có tư cách gì đến nói chuyện hợp tác với ta? Vì trong tay ta có một bí mật lớn. Cái gì? Những gì ngươi nói đều là thật. Đương nhiên rồi, chính là người ta đích thân tìm. Diệp Khuynh Thành hiện giờ chính là một quái vật nửa nam nửa nữ. Được, ta đáp ứng ngươi. Nói đi, điều kiện gì? Ta muốn toàn bộ Diệp gia. Thành Giao, Tử Huyên. Đây là chi tiêu tháng trước của tộc ta. Tổng cộng là 288 vạn, chủ yếu dùng để trùng tu từ đường Diệp gia. Ngươi có thể xem qua. Chỉ là quét dọn cái sân thôi mà, còn trùng tu nữa sao? Lão già bất tử này thật tham lam. Tộc trưởng, ta đã xem qua sổ sách rồi, không có vấn đề gì. Tháng sau ta sẽ chuyển tiền. Tháng sau? Có chuyện gì vậy? Sổ sách không có vấn đề, tại sao không chuyển tiền ngay? Ngươi đừng vội. Là thế này, bên ta thì Diệp thị tập đoàn, Diệp Tử Huyên không quyết định được. Cô ta lấy đâu ra tiền cho ngươi? Diệp Khuynh Thành, ngươi đào hôn, ngoại tình với trai lạ, ngươi còn mặt mũi mà quay lại sao? Người đâu? Đuổi cô ta ra ngoài. Gan cũng to nhỉ, dám đến một mình. Biết điều thì cút nhanh đi, nếu không ta sẽ lấy mạng ngươi. Lấy mạng ta? Ngươi có bản lĩnh đó sao? Lá gan thật lớn. Diệp Khuynh Thành, ngươi dám trước mặt chúng ta mà hành hung. Người đâu? Bắt Diệp Khuynh Thành lại. Để các ngươi ở Diệp gia hoành hành bá đạo quá rồi. Tộc trưởng, những năm qua ngươi biển thủ tiền của tộc, ta sẽ khiến ngươi nôn ra từng đồng. Người đâu? Bắt Diệp Khuynh Thành lại. Loại người này giữ lại chính là tai họa. Diệp gia sớm muộn gì cũng bại trong tay cô ta. Tao thấy ngươi đúng là chán sống.
Ngươi là tự thú hay là ta giúp ngươi? Khuynh Thành, chúng ta đều là người Diệp gia. Nếu ta xảy ra chuyện gì, toàn bộ Diệp gia sẽ không tha cho người đâu. Ngươi đang uy hiếp ta sao? Ta khuyên ngươi nên tự lo cho mình đi. Ngươi không chọc nổi đâu. Vậy sao? Ta muốn xem thử một kẻ biển thủ tài sản gia tộc sẽ có kết cục ra sao. Diệp Khuynh Thành, ngươi rốt cuộc muốn làm gì? Dám bất kính với tộc trưởng. Ngươi đúng là đại nghịch bất đạo. Ngươi đắc tội với Uy gia, còn dám khoa trương sao? 3 ngày nữa, Uy gia sẽ khiến ngươi biến mất khỏi Bắc Thành. Nếu muốn đến nộp mạng thì cứ việc đến. Tên ăn bám nhà ngươi lại đến đây làm gì? Khuynh Thành, sao ngươi không nói với ta một tiếng mà đã về Diệp gia rồi? Chuyện này không liên quan đến ngươi. Ta không muốn liên lụy ngươi. Liên lụy? Có phải ta quá khiêm tốn rồi không? Vậy mà để cô ta thiếu cảm giác an toàn đến vậy. Diệp Khuynh Thành, ngươi đắc tội với Uy gia. Ngươi ở Bắc Thành đã không còn chỗ đứng. Ta khuyên ngươi nên sớm rời khỏi Bắc Thành. Uy Bá Thiên, ta muốn xem thử hắn có bản lĩnh gì. Ngươi đừng vênh váo. Uy gia sẽ không tha cho các ngươi. Ngươi cứ để hắn đến. Ngươi thật đừng có mà không tin. Chỉ 2 ngày nữa thôi, Uy gia sẽ san bằng Diệp gia. Đến lúc đó, Diệp Khuynh Thành cứ chờ mà làm kẻ mất nhà. Lần sau còn lắm lời, sẽ cho ngươi câm cả đời. Đừng lo, 3 ngày nữa ngươi sẽ hồi phục. Tộc trưởng, ta thấy Diệp Khuynh Thành này ma quái quái. Chúng ta vẫn nên đi trước thì hơn. Diệp Khuynh Thành, người đắc tội với Uy gia rồi, tự lo liệu đi. Đi mau đi. Viên, những gì cô nói đều là thật sao? Phải. Tính Bắc Dã ca nói một là một. Anh ấy hủy hôn ngay ngày cưới. Không giống tính anh ấy ngày thường. Nhất định là bị yêu nữ nào đó mê hoặc rồi. Theo như cô nói, Diệp Khuynh Thành kia không phải loại tốt lành gì. Phải. Bây giờ danh tiếng hai nhà chúng ta đều bị cái người họ Diệp kia hủy hoại rồi. Cứ tiếp tục thế này, Bắc Dã. Viên, cô yên tâm. Ta tuyệt đối không cho phép loại người này bước vào chiến gia chúng ta. Bà nội vẫn là bà sáng suốt. Vậy ta xin phép về trước. Được, không làm phiền bà nghỉ ngơi nữa. Lão phu nhân, Trang Viên tiểu thư này lai giả bất thiện. Người của cô ta đã bao vây toàn bộ nhà chúng ta. Con bé Trang gia này đẹp thì có thừa, mà khôn thì thiếu. Nhiều tâm cơ quá. Tiếc thật. Thật sự rất tiếc. Vậy bên cậu chủ, dĩ nhiên không thể để nó tùy hứng được. Danh tiếng chiến gia không thể bị hủy hoại trong tay thằng nhóc này. Vậy chúng ta đến Bắc Thành, đến Diệp gia. Được, ta sẽ sắp xếp ngay. Chuyện này là sao? Cô ta bị Diệp Khuynh Thành làm cho câm. Làm thế nào? Hạ độc? Không phải, chỉ cần một cái chỉ. Nói bậy. Chỉ một cái. Ngươi coi Diệp Khuynh Thành là thần tiên sao? Uy gia là thật. Ta nào dám lừa ngài. Nhưng mà nói đi cũng phải nói lại, Diệp Khuynh Thành này trông khá là tà môn. Ý gì vậy? Chính là Diệp Khuynh Thành trước đây rất nhu nhược, nhưng bây giờ giống như biến thành một người khác. Hơn nữa cô ta hình như biết pháp thuật. Nực cười. Các ngươi vô dụng chính là vô dụng, còn biết pháp thuật.
Sao người không nói Diệp Khuynh Thành là thần tiên đi? Nhưng mà ta không quan tâm cô ta là cái gì. Dám ở địa bàn của ta làm loạn, ta sẽ diệt trừ cô ta. Đối phó với Diệp Khuynh Thành, sao không gọi ta? Uy gia, cô ta là người của Trang gia Kinh Thành và ngang hàng với Chiến gia. Đối phó với Diệp Khuynh Thành, phải có ta nữa. Muốn hợp tác với ta thì phải tuân thủ quy tắc của ta. Được. Nhưng ta có một yêu cầu. Gì? Ta muốn Diệp Khuynh Thành ngỏm. Được. Người yêu cũ gặp nhau, đi nhanh vậy làm gì? Diệp Tử Huyên bị đuổi khỏi Diệp gia, có tư vị thế nào? Ngươi nghĩ ta sẽ ở bên ngươi sao? Ngươi nằm mơ đi. Năm đó nếu không phải vì gia sản của Diệp gia, ta sẽ với cái tên ngu ngốc này ở bên nhau sao? Ngươi muốn làm gia chủ Diệp gia, ngươi xứng sao? Ngươi và Diệp Khuynh Thành đều chỉ là quân cờ của ta thôi. Diệp Khuynh Thành không nghe lời, không nhận đầu tư của Tống thị, ta đành phải trừ khử cô ta. Còn ngươi thật sự nghĩ ta muốn ở bên ngươi sao? Bây giờ ta có Trang Viên Viên, danh viên của Kinh Thành. Đó là thứ người có thể sánh bằng sao? Từ đầu đến chân, ngươi ngay cả một đầu ngón chân của cô ấy cũng không xứng. Không xứng. Đồ điên. Ta sẽ xử lý xong Diệp Khuynh Thành trước, rồi sẽ xử lý ngươi. Diệp tổng, Chiến gia Kinh Thành đang lên kế hoạch thu mua tập đoàn chúng ta. Hiện tại 51% cổ phần của tập đoàn chúng ta đều đã bị thu mua. Chiến gia Kinh Thành, Chiến Bắc Giã. Diệp tổng nghe nói Chiến gia sau khi thu mua Tống thị tập đoàn liền sa thải tất cả nhân viên cũ của công ty, chúng ta có phải cũng? Chiến Bắc Giã muốn thu mua công ty của ta. Tại sao hắn ta không báo trước cho ta biết? Hắn ta muốn làm gì? Diệp tổng, người không sao chứ? The film was translated and narrated Không sao. by M Media. Cuộc họp hôm nay đến đây thôi. Bất kể sau này công ty do ai phụ trách, mọi người đều sẽ không thất nghiệp. Cảm ơn Diệp tổng. Diệp tổng, không lẽ thật sự cắt rồi? Quá khủng khiếp. Nếu là một người phụ nữ mất đi thứ này, chẳng phải là yêu quái sao? Quá đáng sợ. Khó trách Tống Tử Minh lại muốn từ hôn. Nhìn các người tuổi tác cũng lớn rồi mà gan lại nhỏ thế. Diệp tổng, một người phụ nữ mắc bệnh nan y đã rất đáng thương rồi. Vậy mà các người còn ở đây bàn tán thị phi. Các người hình như thấy người khác khốn khổ là rất vui vẻ nhỉ? Vậy ta có nên cho các người rời khỏi công ty không? Đừng Diệp tổng, chúng ta không dám nữa. Xin lỗi Diệp tổng, chúng ta sai rồi. Đều là phụ nữ với nhau, ép buộc lẫn nhau như thế rất tốt sao? Cần gì chứ? Xin lỗi Diệp tổng, chúng ta không nên nói như vậy. Nhưng trên mạng đều nói là cô bị bệnh, còn chê Tống Tử Minh bội bạc nên mới bị từ hôn. Ra vậy. Chiêu trò quen thuộc của cha nam. Cha nam, các người muốn biết sao? Nói cho các người biết. Siêu kinh tởm. Thật sao? Trên đời này còn có loại gã đàn ông thối tha này. Cô yên tâm Diệp tổng, chúng ta tuyệt đối sẽ không để Tống Tử Minh được như ý. Lát nữa chúng ta sẽ đi vạch trần bộ mặt thật của Tống Tử Minh cho mọi người biết. Vậy cảm ơn các người.
Ngươi đang làm gì? Tại sao ngươi lại thâu tóm Diệp thị tập đoàn? Ta tự có dự tính. Một người có thể phân biệt rõ ràng tình yêu và lợi ích như vậy sao? Diệp Khuynh Thành, ngươi nói vậy là có ý gì? Ngươi không chỉ yêu ta, mà còn yêu tài sản của Diệp thị tập đoàn sao? Tiền tài là vật ngoài thân. Chỉ cần ngươi nói với ta, những thứ này ta đều có thể cho ngươi. Nhưng tại sao ngươi lại giở trò quỷ quyệt như vậy? Diệp Khuynh Thành, cả trái tim ta đều đặt trên người ngươi. Ngươi lại không biết sao? Bây giờ ngươi nói những lời này với ta là có ý gì? Ta chỉ là có chút không hiểu ngươi. Ngươi quá tự đại. Ngươi là quốc sư thì sao? Ngươi biết pháp thuật thì đã sao? Chẳng lẽ ta không thể có suy nghĩ của riêng mình sao? Những gì ta nghĩ trong lòng đều phải cho ngươi biết sao? Đúng, chúng ta đang ở bên nhau. Ngươi không nên giấu giếm ta bất cứ điều gì. Ta không đồng ý. Chiến Bắc Giã ta làm bất cứ việc gì cũng không cần phải cho bất kỳ ai biết, kể cả ngươi. Ngươi là thiên mệnh của ta. Người ngươi yêu là ta. Ngươi nên đối đãi chân thành với ta, tin tưởng tuyệt đối. Về tình yêu, ta tuyệt đối trung thành. Nhưng mà ta cũng có quyền riêng tư của mình. Tuy chúng ta là người yêu, nhưng chúng ta cũng có những bí mật riêng chứ. Chiến Bắc Giã, bộ dạng ngươi giảng đạo lý với ta thật chán ghét. Diệp Khuynh Thành, bộ dạng vô lý cản quấy của cô, ta thật không ngờ tới. Ta cứ tưởng cô khác với những nữ nhân khác. Cô sáng suốt thấu tình đạt lý. Ta đột nhiên phát hiện cô là một The nữ film nhân was đầy dục vọng chiếm hữu. translated and narrated by M Media. Ta là vì xem ngươi như người nhà. Ta không cần. Ta biết. Nhưng ngươi phải hiểu rõ, ta có thể dễ như trở bàn tay cho ngươi sống 100 tuổi, hưởng hết vinh hoa phú quý. Ta không thèm. Vậy là không còn gì để nói nữa sao? Phạm nhân tầm thường làm sao có thể cưỡng lại được sự cám dỗ của Trường Sinh? Chiến Bắc Giã, người thật thú vị. Sao rồi? Cãi nhau với nữ nhân kia sao? Đừng chạm vào ta. Chiến Bắc Giã, ta và ngươi mới là cùng một loại người. Ngươi và Diệp Khuynh Thành kia căn bản không có tiếng nói chung. Chưa chán rồi chứ? Chưa chán rồi thì quay về đi. Ta có thể tha thứ cho ngươi. Ta biết ngươi nhất thời có thể chưa thích nghi được. Không sao, ta không vội. Chúng ta có thể từ từ. Đi thôi, ta dìu ngươi về nghỉ ngơi. Ngươi say rồi, đừng chạm vào ta. Ta có thể tự đi. Đừng có ngã. Ta chỉ đưa ngươi về phòng khách sạn thôi. Ta sẽ không làm gì cả. Chiến Bắc Giã, đến cuối cùng ngươi vẫn là của ta. 1 tháng trước, nếu không phải Diệp Khuynh Thành chiếm được ngươi trước, thì chúng ta đã sớm ở bên nhau rồi. Diệp Khuynh Thành, sao đến bây giờ ngươi vẫn còn gọi tên cô ta? Cô ta sẽ không đến đâu.
Sao cô lại đến đây? Nam nhân của ta mà cô cũng dám đụng vào. Nam nhân của cô là sao? Ta và hắn từ nhỏ đã quen biết, là một đôi trời sinh. Chính là cô đã phá hoại tình cảm của chúng ta. Đồ tiện nhân, buông ta ra. Quen biết sớm thì hắn phải là của cô sao? Nếu hắn có tình với cô thì cô cần gì phải dùng loại thủ đoạn hèn hạ này? Cút. Không muốn bị bắt thì mau cút đi cho ta. Đồ ngốc, lần nào cũng bị người ta bỏ thuốc. Đừng chạm vào ta. Người ta yêu là Diệp Khuynh Thành. Chiến Bắc Giã là ta. Ngươi đến rồi. Trang Viên Viên đã đi rồi. Bây giờ ngươi an toàn rồi. Ta không sao. Ngươi đi đi. Ngươi chắc chứ? Ngươi không sao sao? Gọi Chiến Phong tới, đưa ta đến bệnh viện. Trang Viên Viên hạ thuốc ngươi, là loại thuốc mạnh nhất. Đến bệnh viện cũng vô dụng. Không ngờ tính tình ngươi cũng kiêu căng quá đấy. Được rồi, đừng khiêm tốn nữa. Ta tôn trọng sự lựa chọn của ngươi, cũng tôn trọng sự riêng tư của ngươi. Chỉ cần ngươi đối với tình cảm của chúng ta tuyệt đối trung thành. Lại đây, hôn ta. Lúc nào rồi? Ngươi còn. Nhanh lên. Tổng tài diễn khổ nhục kế này hay thật. Ta muốn mạng Diệp Khuynh Thành. Vô luận như thế nào, hôm nay cô ta phải nộp mạng. Trang tiểu thư đừng sốt ruột. Không chỉ Diệp Khuynh Thành, ngay cả thằng nhãi danh đó Uy gia cũng sẽ giải quyết hết. Bắc Thành không cho phép có người ngông cuồng như vậy tồn tại. Chúng ta lập tức đến Diệp gia, dạy dỗ cô ta quy củ. The film was translated Vâng. and narrated by M Media. Tới rồi. Người cũng đông thật đấy. Diệp Khuynh Thành, ngày này năm sau chính là ngày giỗ của cô. Đừng nói trước bước không qua. Ngày giỗ của ai còn chưa biết đâu. Diệp Khuynh Thành, gan cô cũng lớn đấy. Biết hôm nay chúng ta đến mà bên cạnh không có một ai đối phó với lũ sâu bọ các ngươi. Cần người khác sao? Vô lễ, con danh con. Diệp Khuynh Thành, sắp ngỏm đến nơi rồi còn mạnh miệng. Mau quỳ xuống, xin lỗi chúng ta. Quỳ xuống. Phải đó. Chú ý này không tồi. Chuyện gì thế này? Sao ta không đứng dậy được? Đồ hỗn láo. Ngươi thấy cô ta mà sợ đến vậy sao? Không phải đâu Uy gia, ta thật sự không đứng dậy được. Chuyện gì vậy? Diệp Khuynh Thành, chuyện gì thế này? Đến lúc này rồi, cô còn giở trò quỷ quái. Con mụ đồng cốt kia. Hôm nay tâm trạng ta tốt, sẽ chơi với các ngươi. Cho đã. Tập trưởng, trò hay mới bắt đầu thôi. Đi đâu? Con danh con nhà ngươi rốt cuộc đang dở trò gì? Mọi người cẩn thận. Con danh này đã đặt không ít bẫy trong nhà này. Đây đều là trò vịt bợm. Đừng sợ. Ta chỉ muốn chơi với mọi người một chút thôi.
Uy Bá Thiên phải không? Ngươi không phải là kẻ mạnh nhất Bắc Thành sao? Hôm nay, để ta xem thử bản lĩnh của ngươi. Chán sống. Ngươi ngỏm rồi. Dám trước mặt lão tử làm trò sao? Lão tử tiễn ngươi lên Tây Thiên. Uy gia uy vũ, mặc kệ cô ta có ngông cuồng đến đâu cũng chỉ là chuyện một viên đạn. Uy gia bá khí thật. Sống lại rồi. Uy Bá Thiên, Đại Hạ Quốc có quy định, công khai sử dụng vũ khí cấm thì cứ chờ mà ăn cơm tù đi. Sao ngươi chưa ngỏm? Chỉ là vết thương nhỏ thôi mà. Nguy rồi, lúc nãy vì để hồi sinh cơ thể đã sử dụng quá nhiều pháp thuật, bây giờ bị phản vệ rồi. Diệp Khuynh Thành, ngươi giả vờ cái gì? Ngươi sắp ngỏm rồi. Uy gia, chỉ là hư trương thanh thế thôi, cô ta sắp không xong rồi. Lão tử tiễn ngươi xuống gặp Diêm Vương. Ai dám động vào nữ nhân của ta? Uy gia mau nổ súng. Chính là hắn, luôn luôn khiêu chiến quyền uy của ngươi. Bắn cái đầu ngươi. Uy Bá Thiên, gặp thiếu gia còn không quỳ xuống. Thiếu gia gì? Ngươi nói cái gì? Ngươi bảo Uy gia quỳ xuống. Ngươi có biết Uy gia là đại ca lớn nhất Bắc Thành không? Thuộc hạ không biết chiến gia giá đáo, có điều thất lễ, mong chiến gia thứ tội. Uy gia, sao ngươi lại quỳ xuống? Bởi vì hắn là Chiến Bắc Giã. Hắn chính là gia chủ chiến gia ở kinh thành Chiến Bắc Giã. Trời cao bất công, tại sao nam nhân của Diệp Khuynh Thành lại lợi hại như vậy? Sao ngươi không gọi ta dậy? Đêm qua thấy ngươi vất vả quá, muốn ngươi ngủ thêm một chút. Vậy giờ ngươi thế nào rồi? Ta vừa dùng pháp lực chữa lành vết thương do súng bắn, bây giờ bị pháp lực phản phệ. Vậy ta phải làm sao để giúp ngươi? Chiến Bắc Giã, Chiến lão thái thái sẽ không đồng ý ngươi và cái con yêu nữ này ở bên nhau đâu. Ngươi hãy bỏ cái suy nghĩ đó đi. Họ Trang, ngươi có phải đã sớm biết hắn là Chiến Bắc Giã rồi không? Ta tất nhiên biết. Hắn đã phụ bạc ta, ta làm sao có thể không biết được. Đồ tiện nhân, ngươi cố ý hại chúng ta. Là các ngươi ngu thôi. Ngươi muốn hại ngỏm chúng ta rồi. Chiến Bắc Giã, Diệp Khuynh Thành sắp ngỏm rồi. Chẳng lẽ nửa đời còn lại ngươi muốn ở cùng cái xác này sao? Trang Viên Viên, ta nể tình hai nhà chúng ta nên vẫn luôn nhẫn nhịn ngươi. Thế nhưng ngươi lại càng ngày càng quá quắt, thật là không coi ai ra gì. Vậy thì sao? Ngươi phụ bạc ta, ta không có được ngươi thì cô ta cũng đừng hòng. Tổng tài, phòng đầu tư Chiến Thị tập đoàn vừa gửi tin nhắn, Trang gia phá sản rồi. Chúng ta đã thu mua toàn bộ cổ phần của bọn họ. Cái gì? Chiến Bắc Giã, ngươi quá đáng lắm rồi. Ngươi đối xử với Trang gia như vậy, ngươi không hề quan tâm chút tình nghĩa nào giữa chúng ta sao? Ta đã cho ngươi cơ hội rồi, chính ngươi không biết trân trọng. Chiến Bắc Giã, hiện tại Chiến gia là do Chiến lão bà làm chủ. Chẳng lẽ ngươi muốn trái ý bà ấy, cưới yêu nữ này sao? Chiến lão bà tới. Ba, thằng nhóc thối, ngươi mau cút ra ngoài cho ta. Về nhà ta sẽ dạy dỗ ngươi cho ra trò. Cút. Đi.
Lão thái thái sao người lại tới đây? Khuynh Thành, sắc mặt con sao lại khó coi thế? Cô ấy bị thương. Bà nội. Không sao. Đứa trẻ ngoan. Đều tại bà nội. Tới trễ. Để con chịu ấm ức rồi. Chiến lão bà, người già lú lẫn rồi sao? Chiến Bắc Dạ cưới yêu nữ này về nhà, Chiến gia các người sẽ thân bại danh liệt đấy. Cầm miệng. Dám nói năng hỗn xược với lão thái thái. Viên Viên, từ nhỏ ta đã nhìn con lớn lên. Đương nhiên ta cũng mong con có thể trở thành cháu dâu của Chiến gia. Thế nhưng con kiêu căng bá đạo, quỷ kế đa đoan, tàn nhẫn độc ác. Chiến gia chúng ta tuyệt đối không cho phép loại người như con bước vào cửa đâu. Ý bà là gì? Bà thấy ta không xứng sao? Đúng, con không xứng. Chiến gia các người là loại người tốt đẹp gì chứ? Chiến Bắc Dạ cưới yêu nữ này về, Chiến gia các người cứ chờ mà ngỏm đi. Viên Viên, tình yêu không thể miễn cưỡng, con hãy tự lo liệu lấy. Bác Dã, đưa Khuynh Thành vào bệnh viện đi. Dù tốn bao nhiêu tiền, tiêu hao bao nhiêu tài nguyên, cũng nhất định phải chữa khỏi bệnh cho Khuynh Thành. Vâng, bà nội. Chiến Bắc Dã, Diệp Khuynh Thành, các người hại ta, nhà tan cửa nát, còn dám trước mặt ta mà tình tứ. Đồ cẩu nam nữ, ta phải lấy mạng ngươi. Tổng tài, Bắc Dã, Chiến Bắc Dã, nếu ngươi đã che chở cho cô ta như vậy, vậy thì hãy nộp mạng thay cô ta đi. Chiến Bắc Dã, Bắc Dã, tổng tài, Bắc Dã, tổng tài, ta phải thất hứa rồi. Ta không thể cùng ngươi đầu bạc răng long được nữa rồi. Không, sẽ không đâu. Ta cứu ngươi. Tổng tài, Khuynh Thành, ngươi đừng thi triển pháp thuật nữa. Ta muốn ngươi sống tốt, sống tiếp. Tổng tài, Bắc Dã, Chiến Bắc Dã, Chiến Bắc Dã tỉnh lại đi. Ngươi tỉnh lại đi Chiến Bắc Dã. Tại sao? Tại sao ta không thể cứu ngươi? Tại sao? Bắc Dã, Bắc Dã tỉnh dậy đi. Tổng tài, thiên địa đại minh, vạn khí hỗn sinh, ngã đắc trần nhất, nội cảnh ngọc linh, cấp cấp như luật lạnh, biến lại. Ta thật sự một chút pháp lực cũng không còn. Tức quá. Lại tu luyện nữa hả? Cẩn thận đứa bé trong bụng. Chiến Bắc Dã, ta thật sự một chút pháp lực cũng không còn. Ta biến thành người phàm rồi. Sao cơ? Làm người phàm không tốt sao? Ta mạnh như vậy,
Sao có thể không có pháp lực chứ? Thôi nào, nhà bếp đã chuẩn bị cho ngươi món bánh ngươi thích nhất rồi. Chúng ta đi thử xem. Không thèm. Bánh gì vậy? Là bánh xoài. Mà ta thích nhất đó hả? Dĩ nhiên là bánh xoài. Ngươi thích nhất rồi. Vậy còn chờ gì nữa? Đi thôi. Ta thèm quá rồi. Ngươi đi chậm thôi. Cẩn thận con trong bụng. Biết rồi, thật là lắm lời. Đi đi, đi nào.